Nam muốn mời Huy My xoa móng tay với chúng tôi. Chào mừng đến với Nail Salon cởi mở. Ông nghĩ gì về chuyện con trai xoa móng tay? Thực ra thì gần đây, ôi nhanh hết. Ví dụ như bình thường kiểu tôi sẽ chỉ cắt thôi. Đó, nhưng mà kiểu bình thường mồ hôi à. Ok, cũng may là ông cắt móng tay chứ mà hôm nay ông lên mà cái ngón út của ông dài tới đây là ông có chuyện với tôi á, tôi cắt liền on set cho ông coi. Cảm ơn Durex đã đồng hành cùng Vietcetera trong hành trình cởi mở và khám phá bản thân. Hãy bấm theo dõi và mua hàng chính hãng tại Shopee Mall. Sử dụng code dưới đây để được giảm 15%. Ngoài ra, Durex Jeans cho cuộc yêu vô lo với chất lượng bạn luôn tin tưởng từ Durex. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với podcast Cởi Mở, một podcast về sex và tính dục. Cảm ơn nhà tài trợ Durex, thương hiệu số 1 thế giới về bao cao su đã đồng hành cùng chúng tôi. Và mình là Kỳ Nam. Còn mình là Minh Trang đến từ Sex Edu by Trang. Hôm nay tụi mình sẽ có một người khách mời tưởng lạ mà quen, tưởng quen mà tưởng lạ mà quen, tưởng quen mà lạ. Ok, hôm nay tụi mình sẽ có Huy My. Huy My ơi, thôi ngắn gọn đi, giới thiệu về bản thân của mình đi. Chào tất cả các khán giả của Cởi Mở. Mình là Huy My, mình là YouTuber, diễn viên, podcaster. Và hôm nay thì Huy My đến đây với vai trò là trai thẳng. Rất là nhiều bạn đã comment với tụi mình rằng là season 1 không có cái suy nghĩ hoặc là không có những cái luận điểm của các bạn trai thẳng. Thì ngày hôm nay chúng tôi mang Huy My tới đây. Huy My trai thẳng đối mặt với season 1. Nào bây giờ tụi mình bắt đầu ha. Đi qua hết tất tần tật 12 chủ đề của season 1. Bắt Huy My phải trả lời. Let's go. Phần đầu tiên, True Self. Đây là những câu hỏi giúp chúng ta hiểu nhiều hơn về khách mời, về nhân vật tên Thành. Đầu tiên, làm tình bật đèn hay tắt đèn? Wow. Đèn mờ. Đèn mờ. Yeah. Tại sao? Tại vì em vẫn muốn nhìn thấy, sẽ không muốn tối không nhìn thấy gì. Nhưng mà cũng không thích sáng quá. Ok. Nhưng mà nhìn nè, ông có thể nói ra rằng là cái lý do tại sao mà ông muốn mờ mờ, tức nghĩa là ngoài cái chuyện là nó không muốn sáng quá để nhìn thấy ít, vậy nhìn thấy là nhìn thấy cái gì? Nhìn thấy khuôn mặt của người yêu mình. Ok, ít nhất là cũng phải được nhìn thấy để xem coi cái cảm nhận của người đó đang ra sao hả? Yeah. Nhưng mà là con trai, khi mà làm tình á, có bao giờ gặp vấn đề là không được tự tin thoải mái do cái ngoại hình của mình chưa? Cái đấy thì em nghĩ là có. Tại vì là nếu mà mình kiểu có những cái gì đấy không tự tin chẳng hạn thì mình sẽ gặp điều đấy. Nhưng mà thường thì nó sẽ đến vào những cái lần đầu tiên. Ví dụ như lần đầu tiên mình gặp một người chẳng hạn thì mình cũng sẽ có sự hồi hộp nhất định. Ok, đúng, công nhận. Okay, tức là con trai cho dù ở ngoài thế nào, khi lên giường thỉnh thoảng vẫn có những cái sự gọi là tự ti. Vậy là cuối cùng thật ra không phải nằm ở giới nào hết đó, mà chỉ là lúc ban đầu mà bạn lên giường với một người mà bạn thích thì lúc nào bạn cũng sẽ cảm thấy lo lắng mà không biết được rằng là người đó nghĩ gì về mình, đúng không? Hơi hồi hộp một chút. Ok. Nhưng mà bây giờ cũng tùy từng người đúng không? Tùy từng người là sao? Tức là sẽ có người làm cho mình bị hồi hộp hơn, còn có những người làm cho mình thoải mái thì mình thấy bình thường. Ây cha, cái này thì làm cho Trang rút ra được một chuyện, đó là các bạn nữ nào mà gặp các bạn nam mà kiểu hơi có tính alpha một tí xíu nha, là không nên thể hiện mình quá mức, sẽ làm cho bạn nam cảm thấy bị kiểu áp lực hả? Tức là sao? Tức là Trang đang nói về như nào, ví dụ như nè, khi mà ông mới vừa yêu một ai đó và mới vừa ngủ với người đó, thì nếu như mà cái người đó họ quá là sao ta, họ thể hiện là họ rất là giỏi, được không? Hay là ví dụ như là họ quá là bốc lửa, thì cái lúc mà bật đèn tắt đèn đó cũng làm cho ông cảm thấy kiểu hơi lo lắng một tí xíu. Nhưng mà bạn nào mà nhẹ nhàng hơn một tí xíu thì cho dù là bật đèn tắt đèn ông vẫn cảm thấy dễ chịu hơn không? Tôi nghĩ là con trai sẽ thích chủ động hơn đấy. Ví dụ như gặp một người nào đấy mà ví dụ mình chưa từng có trải nghiệm với người ta, mà người ta kiểu chủ động quá ngay từ đầu ấy, từ lời nói cho đến cái phong cách kiểu nó hơi tấn công ấy. Thì mình sẽ kiểu mình lại cảm giác mình lùi lại. Bây giờ tôi có một câu hỏi mà rất là nhiều bạn nữ muốn hỏi các bạn nam luôn.
đó là các bạn nam thật sự có cảm thấy gọi là quá là kỹ càng trong việc là cái body của bạn nữ, cái cơ thể của bạn nữ như thế nào hay không. Tại vì các bạn nữ thì luôn lo lắng rằng là nha, mông không có đủ to, eo không có đủ nhỏ, ngực không có đủ to. Thì thật ra khi mà con trai quyết định leo lên giường rồi á, thì con trai có thật sự nhìn, ngắm và suy nghĩ quá kỹ hay là phán xét về cái body của bạn nữ không? Cái này thì tôi không nói được cho tất cả các những người đàn ông khác, nhưng mà với cá nhân thì tôi thực sự là không quá để ý đến cái đó ngay đầu tiên, mà thường là mình sẽ để ý đến khuôn mặt đầu tiên, và khi nói chuyện thì là tính cách. Đó, còn những cái đấy tất nhiên là cũng có nhìn, nhưng mà mình không phải là kiểu gọi là quá săm soi vào vấn đề đấy. Tại vì thực ra thì con trai cũng có những cái suy nghĩ đấy mà, đấy mình đủ to không kiểu như thế. Ok, nãy có nói đến một chuyện là cái chuyện bật đèn tắt đèn nó còn tùy thuộc cho người ta nữa đúng không? Vậy thì sẵn hỏi luôn. Ok, trong một cái podcast gần đây Nam có được nghe thì Thành trả lời với lại MC là sẽ thích phải có tình cảm trước xong mới lên giường. Thì cho tới bây giờ thì cái suy nghĩ đó nó có vẫn như vậy không hay thay đổi? Thì từ hồi đấy đến bây giờ mới cách đây khoảng 1 tháng mà em không nghĩ là em thay đổi nhiều thế trong không bây giờ tôi chỉ nói như là từ hồi mà ông bắt đầu quan hệ tình dục cho đến bây giờ thì ông luôn luôn chọn là sẽ quan hệ với người có tình cảm, hay là có lúc ông cũng kiểu ok free là có thể quan hệ với người mà mình không có tình cảm? Nói thật ra thì là hầu như tất cả những người mà mình có quan hệ thì là đều là bạn gái hoặc là những người mà mình rất là thích. Nhưng mà trong quá khứ thì cũng đã có khoảng 1-2 lần mình nghĩ là trong buổi tối đấy mình rất là thích, nhưng mà sau lúc đấy thì mình thấy cũng bình thường. Ok Nhưng mà cái đấy cũng lâu phết rồi. Nhưng điều này có nghĩa rằng là từ trước đến giờ khi ông đã quyết định lên giường với một ai đó thì thường là không cần phải là yêu, nhưng mà ít nhất là phải có cảm tình với người ta, đúng không? Wow, điều này thể hiện cho một chuyện nha mọi người. Ít ra là con trai không có kiểu khô cằn như mọi người nghĩ, không có kiểu xôi thịt như mọi người nghĩ là gặp ai cũng sẽ ngủ. Không phải ai cũng là vậy sẵn đang trong cái luồng tư tưởng đó muốn hỏi luôn là nhìn chung là có một cái quan niệm là con trai sẽ nghĩ về sex rất nhiều và lúc nào cũng hừng hực, cũng lúc nào cũng đòi lên giường. Ông có nghĩ đó là một cái nhận định đúng không? Nhận định đấy thì cũng đúng. Nhưng mà tôi nghĩ là nó sẽ theo lứa tuổi. Tức là ví dụ như khi mà tôi còn trẻ hơn, từ hồi lúc học cấp 3 trở đi ấy, mà mình chưa có trải nghiệm về chuyện đấy bao giờ ấy, thì đúng là hầu như lúc nào mình cũng tò mò, mình không biết đến bao giờ mình sẽ kiểu cuối cùng thì sẽ được làm chuyện đấy. Nhưng mà đến lúc mà khi mà mình kiểu lớn lên bình thường rồi thì chắc là nó cũng giảm nhiều đi, nó không còn cỡ khoảng 80% suy nghĩ. Nói chung là sau khi mà ông đã có những cái trải nghiệm khác nhau rồi thì ông cảm thấy rằng cái chuyện đó nó phải có tình cảm thì nó quan trọng hơn nữa, đúng không? Cho tôi hỏi luôn, không phải hỏi mà là cũng muốn nói một cái chuyện là đúng là tôi cho rằng nha, về mặt sinh học thì lúc nào mình cũng vẫn rất là hay có cái luồng suy nghĩ nó hướng về chuyện tình dục. Nhưng mà hồi xưa thì tôi sẽ hành động dựa trên cái sự nắng trong người đó nhiều hơn. Khi mà có nhu cầu thì sẽ muốn giải quyết. Nhưng mà gần đây trưởng thành rồi mới nhận ra một vấn đề là cái nhu cầu nó vẫn có, nhưng mà cái chuyện mà tôi hành động như thế nào á, nó lại dựa vào rất nhiều vào cái chuyện tinh thần của tôi. Là tôi sẽ kiểm tra lại và coi là có thật sự mình có đủ và có nên làm chuyện đó vào lúc này không. Tức là nó có một cái sự gọi là cân nhắc, người ta gọi là uống lưỡi 7 lần trước khi nói, đúng không? Tôi thì tôi uống những cái khác uống những cái khác trước khi mà tôi quyết định là tôi có tình dục hay không. Thì đúng thật là xin confirm luôn là về mặt sinh học, về mặt này kia, con trai luôn luôn nghĩ tới chuyện sex thì không sai. Nhưng mà về chuyện mà hành động như thế nào, từ cái hành động nó có bản năng hay không, nó có suy nghĩ, nó có cân nhắc hay không, nó là cái sự trưởng thành của một người đàn ông. Nhưng mà đây là mọi người đang nói là lúc nào con trai nghĩ thế, còn với phụ nữ thì sao? Đây rất là muốn hỏi Trang luôn ấy, là tôi đã nghĩ là tôi sẽ bị bóp và thật sự tôi bị bóp thiệt mọi người ạ. Thì thiệt sự luôn á nha Trang, thì Trang thấy nè, nó lại chia theo nhiều nhóm con gái tính cách khác nhau. Ví dụ nha, bây giờ hiện tại thì mình đã gặp được rất là nhiều bạn khi mà khoảng tầm từ 18 tới 22 tuổi là bạn chỉ muốn được thử thôi. Bạn muốn được thử, bạn muốn được trải nghiệm. Nhưng mà lại có một số bạn thì cái kiểu là ban đầu bạn rất là kiểu e ngại, thành ra là các bạn không có quá nhiều trải nghiệm, mà các bạn lại muốn chọn những cái người mà các bạn có tình cảm để rồi các bạn quan hệ. Nhưng rồi sau đó, sau một khoảng thời gian yêu đương mà nó chưa đi tới đâu, những cái vấp ngã, thì sau đó họ lại
cởi mở hơn, kiểu họ lại phóng khoáng hơn. Lúc này thì họ kiểu là tôi muốn đi tìm một số những cái cảm giác mà đôi khi nó không có tình cảm. Cho nên á, tự nhiên cái lúc này á, Trang mới rút ra được một chuyện đó, nó không phải nằm ở chỗ lứa tuổi mà nó còn nằm ở cái vấn đề tính cách của người con gái đó làm sao và cái trải nghiệm của họ như thế nào. Cho nên mình hay nói cái câu là mình rất thích những cái người mà dân chơi đã nghỉ chơi á mọi người. Tức nghĩa là ít nhất là phải bươn qua một số những cái trải nghiệm rồi thì sau đó họ sẽ cô đọng lại là họ muốn cái gì. Thì mình lại thấy con trai thường sẽ đi vào cái hướng đó là chơi rồi nghỉ chơi, nhưng mà con gái nhiều khi á, là chưa chịu chơi, cái đến lúc đổ vỡ xong rồi mới chơi. Hoặc là giữ cho kỹ vô xong tới lúc được chơi cái lòng trọng biết chơi sao. Đúng. Người ta hay nói, trời ơi, có cái câu mắc cười lắm mọi người. Mấy đứa bạn của mình với lại nhiều bạn khán giả của mình cũng nói một câu là thiệt luôn á, em thấy em tiếc ghê, biết vậy em quan hệ sớm sớm tí xíu, chứ tự nhiên đến giờ 20 mấy tuổi, 24, 25 tuổi mới quan hệ, thấy tiếc mấy năm dễ sợ. Ok, chúng ta sẽ tới một cái chủ đề cũng nóng bỏng không kém, thủ dâm. Cho nên bây giờ tiếp nha, một câu hỏi nè. Có bồ tự sướng hay không tự sướng? Nếu thích thì vẫn có thể. Nếu thích thì vẫn có thể. Nếu thích thì vẫn có thể. Vậy thì cái chữ thích đó là làm sao? Ví dụ là tôi đang nói là ví dụ như có bạn gái chẳng hạn, nhưng mà kiểu nhu cầu hai bên chênh lệch thì nếu mà ví dụ như hôm nào bạn gái mình mệt hay gì đấy thì ông phải biết đường tự xử đúng không? Có một cái câu hỏi rất là nóng bỏng trong cái tập cởi mở mà nói về chuyện thủ dâm á, là cái quan điểm của cái người đàn ông như thế nào khi mà bạn gái của mình vẫn thủ dâm trong quá trình là quen với mình. Có một bạn khán giả đã hỏi như vậy và cho là không biết là cái suy nghĩ như vậy có phải là do bản thân bạn đó lại không đáp ứng đủ nhu cầu của bạn nữ hay không, mà dẫn tới chuyện là bạn nữ vẫn thủ dâm trong cái lúc mà đang quen mình. Thì thí dụ như ông rơi vào cái trường hợp đó thì ông nghĩ sao? Tôi thấy hot. Tôi sẽ xem. Tôi ra đó. Cheers, trời ơi là trời. Cheers. Má ơi tôi chịu. Ok, chính xác. Nói chung là cái nhu cầu tình dục không phải lúc nào nó cũng match với nhau. Thì cái chuyện mỗi người có một cái không gian riêng tư để làm những cái chuyện riêng như vậy là cái chuyện rất cần thiết và cực kỳ là khỏe mạnh cho một mối quan hệ. Nhưng mà bây giờ trai thẳng nhìn vô camera trả lời cho các bạn nữ đi, là cái việc mà bạn tự sướng không có nghĩa là bạn không còn yêu người yêu nữa. Tất nhiên. Nó đâu có nghĩa là phải nói ra cái nỗi lòng của trai thẳng đi, chứ giờ nhiều bạn nữ này là không chấp nhận rằng người yêu của mình là tự sướng, tại như vậy giống như là em không đủ với anh hay sao mà anh phải đi tự sướng, rồi suy nghĩ rằng là nếu mà như vậy thì anh sẽ có cô A, cô B, cô C, cô D để mà bù đắp vào các khoản thiếu của hai đứa mình. Luôn là bạn nữ nó sẽ bị tự ti nếu mà biết bạn trai mình như vậy. Đúng rồi, vậy thì bây giờ tiếng không nói trai thẳng cái câu mạnh mẽ đứng lên nói với mấy bạn nữ cho mấy bạn yên tâm chơi coi không. Mình nghĩ việc đấy là cũng bình thường. Trời là podcast luôn á, mà nói chuyện rất là thiếu content luôn á, dễ biết giận sao luôn á. Tại vì nói về những vấn đề này mình cũng không phải là gọi là expert để có thể nói ra cho tất cả mọi người là phải như này, nhưng mà tôi tin là như này là đúng. Nhưng mà bây giờ ông là trai thẳng đi, bây giờ ông trai thẳng nè, ông nói với mọi người đi là khi mà ông yêu một người con gái á, thì cái chuyện tự sướng thật ra đôi khi chỉ là cái gì? Nó chỉ là để thỏa mãn nhu cầu hiện tại, nhu cầu bản thân, chứ nó hoàn toàn không có nghĩa là có tư tưởng ngoại tình. Và cũng không có nghĩa là ông không yêu bạn gái của mình, đúng không? Đúng. Rồi, trong cái luồng tư tưởng nói về vấn đề sự khỏe mạnh của một mối quan hệ, tôi muốn hỏi ông luôn là về cái chuyện sử dụng bao cao su. Với ông thì ông đặt cái chuyện sử dụng bao cao su đấy với cái lý do nào khiến ông phải đeo cái bao vào? Thực ra thì thường là để không dính bầu. Đấy là cái suy nghĩ đầu tiên. Tại vì là mình ví dụ như kiểu khi mà mình quan hệ với một người mình cũng mới gặp chẳng hạn, kiểu mà nếu mà rơi vào tình huống như thế thì mình cũng nên kiểu bảo vệ bản thân một chút. Tại vì mình cũng không biết là người ta như thế nào. Còn về với bạn gái của mình thì thực ra thì chắc đấy là lý do duy nhất thôi. Tại vì là mình vậy là mình sẽ có những cái gì kiểu ngoài ý muốn. Vậy là mình sẽ chia ra hai giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên là lúc mà mình mới gặp nhau thì thật ra mình đeo bao là bởi vì mình không muốn có bầu ngoài ý muốn, và cũng không muốn có bệnh. Nhưng mà trong cái khoảng thời gian mà yêu nhau lâu rồi thì đó là vì không muốn bạn gái mình có bầu, đúng không? Đúng. Ok.
bây giờ ở trong cái phần coi như là sương đi qua 4 topic của cởi mở. Chúng ta đã hơi phá băng và hơi quen với nhân vật tên Thành trai thẳng này rồi đúng không? Thì chúng ta qua tới phần 2, cởi ngoài, true expression. mở ngoài ông Quay. Thì chúng ta tới phần 2, mở ngoài, true expression. Để mở đầu phần true expression, Nam muốn mời Himi xoa móng tay với chúng tôi. Chào mừng đến với Nail Salon cởi mở. Ông nghĩ gì về chuyện con trai xoa móng tay? Thực ra thì gần đây, ôi nhanh hết. Thực ra thì gần đây tôi có thấy là cũng có nhiều nghệ sĩ nam kiểu hay sơn móng tay ấy. Nhưng ông có sao mà không, tôi thì chưa bao giờ. Tại sao? Tại vì tôi thực sự là kiểu tôi không quan tâm đến móng tay. Ví dụ như bình thường kiểu tôi sẽ chỉ cắt thôi. Đó, nhưng mà kiểu bình thường mồ hồng à. Ok, cũng may là ông cắt móng tay chứ mà hôm nay ông lên mà cái ngón út của ông dài tới đây là ông có chuyện với tôi á, tôi cắt liền on set cho ông coi. Thường thì có một cái này nữa là những bạn gái ấy, đôi khi kiểu đi làm móng về hay khoe ấy. Nói là ôi em làm móng đẹp không, anh thấy đẹp không ấy. Thật sự tôi chưa bao giờ tôi để ý đến móng tay. Rất là nhiều lần bị nói là đấy kiểu vậy là thật ra cuối cùng á là con gái làm móng tay cho đẹp là để mình nhìn thôi mọi người. Đúng vậy á. Chứ không phải con trai không có để ý hả? Chứ con trai của tôi không bao giờ nhìn một cô gái xong kiểu móng tay cô ấy đẹp quá kiểu. Ui, tôi rất là muốn hỏi ông luôn nha. Vậy thì cuối cùng á, con trai khi nhìn con gái á là nhìn cái gì? Tôi lúc nãy đã nói rồi. Để ý cái gì? Đầu tiên là tôi sẽ để ý khuôn mặt. Đó, sau đấy thì mới nhìn đến người. Rồi sau đó nữa thì chắc là nhìn. Thực ra thì sẽ muốn nói chuyện với người ta nhiều hơn. Ông có thành thật không? Thành thật 100%. Bây giờ tôi nói thiệt với ông luôn nè. Ví dụ như là khi mà tôi nhìn thấy một người con trai, được không? Tôi sẽ nhìn khúc dưới đi xuống trước khi tôi nhìn khúc trên. Rồi đó tôi thẳng thắn vậy luôn. Bây giờ ông nói cho tôi biết một câu đi. Vậy cuối cùng là con trai nhìn con gái là nhìn cái gương mặt trước hả? Ok, để tôi nói rõ ra phần của tôi. Là đầu tiên tôi nói nhìn mặt là vẫn đúng là nhìn mặt. Sau đó nhìn body chắc là tôi sẽ nhìn phần trên trước. Okay. Còn tôi là cái phần nào nhô ra đầu tiên tôi nhìn phần đó trước. Tôi rất là cụ thể. Từ mắt tôi tới cái gì mà chỉ ra trước với tôi là tôi nhìn cái đó nhất. Có thể là cái mặt, nếu mà cái mặt nó đẹp nổi bập ra. Nhưng mà có thể là cái body hoặc là cái Ok. Vậy sẵn đang nói về cái chuyện bao cao su. Cái này sau bao lâu thì nó khô? Hết chương trình nó khô. Sẵn đang nói về cái thì tôi muốn hỏi ông là về vấn đề mua bao cao su. Ông muốn ông là người mua và giữ nó trong người, hay ông muốn bạn gái ông làm chuyện đấy? Tôi thì nghĩ là đàn ông nên là người mua. Tại mình nên thứ nhất là chuẩn bị cho mình. Mình chuẩn bị cho mình. Với thứ hai là nếu mà mình đã biết là như thế rồi mà bắt bạn gái đi mua thì cũng hơi kiểu không được ga lắm, hơi buồn cười. Nhưng mà thật sự thì ví dụ như trong mối quan hệ yêu nhau lâu rồi thì thi thoảng bạn gái cũng có thể mua hộ mình. Nhưng mà thường thì tôi nghĩ là đàn ông nên là người mua. Như tôi thì tôi sẽ chủ động mua. Nhưng mà vậy là tức nghĩa là ông chỉ đi mua bao cao su khi mà ông nghĩ là ông có nhu cầu sử dụng nó, hay là thật sự là in general là ông luôn giữ bao cao su trong người cho bất kỳ một cái vấn đề có thể bất trắc xảy ra? Hồi xưa khi mà còn single thì sẽ là luôn luôn giữ một cái ở trong người. Gọi là cho mọi trường hợp thôi. Thực ra thì mình tỏ thế thôi chứ mình chả có cái trường hợp nào mà phải dùng cái nó cả. Nhưng mà bình thường thì tôi sẽ chủ động mua khi mà tôi biết là tôi sẽ dùng nó. Rồi vậy hỏi một cái hơi nghiêm trọng một xíu nha. Thí dụ như trong trường hợp đi hẹn hò đi, ông phát hiện ra là cái người con gái có sẵn bao cao su trong người thì cái suy nghĩ của ông về chuyện đó như thế nào? Hoặc là đã từng có cái trải nghiệm nào như vậy chưa? Tức là mình phát hiện ra là bạn gái rất là kỹ trong cái chuyện có bao cao su và cầm theo luôn rồi. Tôi chưa có. Ok. Ủa, cái này là tôi không biết trước nhá. Đây là cú twist nhẹ của chúng tôi ạ. Ok. Rồi, thế hỏi lại nhé. Theo ông thì chuyện ông đánh giá thế nào về chuyện một người con gái có sẵn cái bao cao su trong người? Tôi thấy điều đấy thì thực ra cũng bình thường. Nó không phải là một cái gì đấy nó quá là... Nó cũng chắc cảm giác nó cũng giống như một người con trai thôi. Tức là kiểu đề phòng cho một cái chuyện gì đấy xảy ra. Thì bây giờ ví dụ như cái người con trai đấy họ kiểu không quan tâm, họ không kỹ càng, thì cái người phụ nữ đấy họ làm thế là để bảo vệ cho bản thân họ trước. Tôi nghĩ thế. Ok, vậy nếu mà bây giờ ông gặp một cái người
ông đi hẹn hò với họ lần đầu tiên và ông thấy là người ta có mang theo bao cao su theo người, vậy thì cái suy nghĩ đầu tiên của ông á về cái người đó là cái gì? Bạn này chu đáo. Kiểu chuẩn bị kỹ càng cẩn thận. Nghĩ thì cũng nên, tại vì chúng ta đều biết là nước mình có cái tỷ lệ nạo phá thai rất là cao. Thì cái chuyện mà chuẩn bị cái bao cao su là một cái việc làm hoàn toàn là cần thiết. Ngay cả khi là bạn là con trai con gái, chuyện đó nó không có quan trọng, và chúng mình đã đi qua cái chủ đề đó rất là kỹ rồi. Nhưng mà với ông á, về cái chuyện hẹn hò, và nhất là trong cái thế giới của người dị tính khi mà đi hẹn hò, khi mà tôi đi khảo sát á, cái lo lắng nhất của người ta nó không phải là cái chuyện dính các loại bệnh, nó luôn luôn là câu chuyện sợ bị dính bầu. Ông thấy sao về cái nỗi lo này, và ông đã từng có những cái trải nghiệm tương tự nào đó nó liên quan tới cái chuyện mà dính bầu chưa? Thì thực ra là tôi nghĩ là để bảo vệ cho cơ thể kiểu bạn gái mình ấy, thì sẽ không nên gọi là uống thuốc Plan B ấy. Tại vì trong quá khứ tôi đã từng phải mua khoảng 2 lần, nhưng mà mình thấy là kiểu nó sẽ rất là ảnh hưởng, tức là mình sợ là nó sẽ có một cái ảnh hưởng gì đấy sau này ấy. Nên là mình ngại để điều đấy nó xảy ra. Thì là như thế thì nó cũng có thể là nó sẽ không ảnh hưởng quá nhiều nếu mình sử dụng ít, nhưng mà kể cả ít thôi tôi cũng không muốn ấy. Tôi muốn là nếu mà có một cái biện pháp khác ngay từ đầu thì nó sẽ đỡ hơn là mình phải. Nói chung là ông sẽ cảm thấy là mình sẽ không có trách nhiệm với cái người bạn gái của mình khi mà mình để bạn gái của mình uống Plan B. Đúng rồi. Với cả tôi cũng biết rất là nhiều trường hợp kiểu trẻ tuổi hơn mình mà kiểu phải đi phá thai. Đấy cũng là một cái điều kiểu không nên. Vậy thì ông cho bạn gái cái sự gọi là được lựa chọn, và thí dụ như mà nếu mà muốn tránh thai thì là mình sẽ muốn chọn bao cao su, muốn bảo vệ bệnh này thì chọn bao cao su. Vậy thì ông nghĩ sao về một cái người con gái luôn luôn chủ động trong mọi hoàn cảnh để vừa bảo vệ mình nè, hoặc là chủ động tấn công ông nè, hoặc là chủ động gợi mở cái chuyện tình dục với ông khi đi hẹn hò nè, thì cái quan điểm của ông thế nào về chuyện khi mà cái người con gái giữ thế chủ động, thậm chí là on top trên giường? Không, on top thì nó là một cái tư thế bình thường. Nhưng mà tôi đang nói về chuyện là kiểu chủ động trước khi xảy ra chuyện đấy. Thì thường thì với những cái cá tính của tôi ấy, thì nếu mà gặp người mà chủ động quá thì mình sẽ hay kiểu bị lùi lại. Giống như kiểu người ta tiến thì mình sẽ lùi chứ mình không có cùng tiến vào ấy. Tại vì là thường thì mình sẽ thích ở cái tư thế chủ động hơn. Cái đấy tôi đã chia sẻ đấy. Nếu mà như vậy mọi người ơi, bây giờ làm cái giới nào cũng mệt hết trơn á, để trở thành một con người khéo léo nè, biết nhả đúng lúc nè, biết câu đúng chỗ nè, trời ơi tốn biết bao nhiêu là trải nghiệm luôn để có thể tìm được chân lý cuối cùng của mình. Nhưng mà hỏi ngược lại, tại sao ông lại có cái suy nghĩ là phụ nữ chủ động với mình thì mình lại không thích bằng việc là để cho ông chủ động? Thực ra thì cái đấy nó không phải là do cái suy nghĩ của tôi, mà có thể là do trải nghiệm cá nhân. Bây giờ tôi từng gặp những người mà bị kiểu chủ động quá ấy, làm tôi bị sợ ấy. Đấy. Thì đấy là trải nghiệm cá nhân thôi, chứ tôi không nói là phụ nữ chủ động là không hay hay là sai. Tại vì là đôi khi thì có một sự chủ động nhẹ hay là kiểu signal ấy, nó cũng tốt mà. Tức nghĩa là chủ động khéo léo thì ok. Đúng không? Chủ động đừng có vồn vã quá thì là ổn. Mà thật ra cái lời khuyên đó là cái lời khuyên mà vừa Trang vừa nói không? Hoặc là cả nam cả nữ đều phải áp dụng, chứ không có nhất thiết là cứ là nữ thì bạn phải khéo hơn, hoặc là nam thì bạn có thể vồ vập hồ hởi hơn, hoặc là cứ dựa vào câu như cọc đi tìm trâu hoặc trâu đi tìm cọc. Những cái thứ đó là những cái quan điểm rất là cũ rồi. Thì cái sự khéo léo tôi nghĩ là nó không có dựa vào giới, cũng như là cái sự mà cái consent, cái sự mà cái sự gọi là sự đồng thuận là rất quan trọng. Đúng rồi. Và tôi cũng cho rằng một số người có một cái quan điểm là phụ nữ thì không nên quá chủ động. Thì tôi nghĩ cái quan điểm đó nó xuất phát từ một cái quan điểm cũ rồi, tức là đàn ông thì phải luôn chủ động, thì nó đưa phụ nữ vô một cái thế bị động. Và khi mà họ bị động như vậy thì họ không được chủ động làm gì hết. Từ chuyện bảo vệ sức khỏe bản thân, từ chuyện đòi hỏi phải tránh thai, từ chuyện muốn làm tình thì phải hỏi xin phép, tức là những cái chuyện đó luôn luôn là đưa người phụ nữ thế bị động. Thì cho nên là cái tập mà về chủ động hay bị động chúng tôi nói rất nhiều về chuyện consent. Thì hôm nay là mới đầu có cái tiếng nói của người trai thẳng, thì đúng thật là ông sẽ không cảm thấy vui nếu mà một cái bạn gái tấn công quá dồn dập. Đúng rồi. Nhưng tôi nghĩ cái vấn đề là có thể là do cái người đó tạo cho mình một cảm giác hơi bị áp lực, đúng không? Áp lực xong rồi. Nhưng mà ông có rút ra được cái chuyện là nếu như ông cũng làm như vậy với người ta thì người ta cũng sẽ thu mình lại. Tôi nghĩ là đúng, tại vì kể cả con trai cũng nói chung là khi mà đã bị vồ vập quá thì kể cả hai bên đều không ok. Tức là cả con trai vồ vập quá cũng không ok, mà con phụ nữ vồ vập cũng không ok. Vậy thì bây giờ nè, trai thẳng rồi cho cái tips đi, cho các bạn nữ một cái tips
rằng là ông sẽ nghĩ rằng là nếu như các bạn nữ chủ động thì các bạn có thể chủ động như thế nào mà không làm cho người đàn ông cảm thấy sợ chạy mất dép. Chủ động theo kiểu gợi ý nhẹ nhàng, cho một cái gợi ý nhẹ nhàng keep đi. Keep it light, fun. Yeah. Nhưng mà mình không thể nào nói được cho những người khác. Bây giờ tôi đang nói là tôi nói ông nè, bây giờ tôi nói ông nè, ông nếu mà bây giờ con gái người ta mới gặp ông, mới nói chuyện với ông vài lần, làm sao để mà người ta có thể gợi mở được cho ông rằng là ê, ở đây nè, chịu rồi nghe, làm gì đi chủ, bây giờ là nói cái chủ động trước để cho bạn chủ động lại đó, thì bây giờ ông sẽ nghĩ rằng người con gái nên nói cái gì? Thì tôi nghĩ là nếu mà một người con gái thích người con trai mà kiểu muốn gọi là đưa tín hiệu đúng không, là kiểu đồng ý, thì thường sẽ gọi là cởi mở hơn về những cái chuyện ví dụ như kiểu hai người đang ở trong một group đông hơn chẳng hạn, mà có một cái gợi ý là mình đi ra một chỗ khác riêng, kiểu chỉ có hai đứa một không gian khác mà bạn ấy kiểu thoải mái đồng ý cái chuyện đấy, thì đấy sẽ là một cái gọi là tín hiệu đúng không? Vậy, ví dụ như thế. Vậy thì ngược lại đi, tôi cũng biết là tụi mình hay bị một cái chuyện là bị mixed signal, bị đánh tín hiệu giả, tức là bạn nữ có thể làm một cái chuyện gì đấy là mình nghĩ là họ đang bật đèn xanh mà thật ra không phải. Vậy thì Trang sẵn đây có thể chia sẻ một số bí kíp nào đó để nhận ra là khi bạn nữ say yes một cách ý nhị, cũng như là khi nào bạn nói say no. Bây giờ khi mà con gái nói không là không thiệt á, bây giờ mình cứ nhớ như vậy đi nha, nhất là những cái người mà mới á, mình mới gặp nhau, khi người ta nói là hoi là hoi thiệt á. Ví dụ như là rủ người ta về nhà, người ta kêu là hôm nay có việc bận nên không có về được, là biết là người ta lần này người ta né, người ta chưa muốn thiệt. Còn thêm một cái nữa là vậy nè, khi mà con gái mà say yes thì đôi khi người ta sẽ hơi gượng gạo một tí xíu, nhất là những cái bạn nữ nào mà có cái cá tính truyền thống á. Được không? Thì bây giờ mình nói từ cái đơn giản nhất. Đầu tiên, ôm được không? Hôn được không? Rồi sau đó là hủ tiếu xào khô được không? Được không ạ? Hủ tiếu xào khô nha mọi người, được không? Và sau khi nếu mà hủ tiếu xào khô được rồi á, thì mình ask là mình bắt đầu mình hỏi là mình có thể đi xa hơn tí nữa được không? Nhưng mà Trang sẽ muốn là lúc nào cũng được hỏi như thế không? Không phải là không tức là tự nhiên không có hỏi, tự nhiên kêu là hôn được không, ôm được không? Không, mình nhẹ nhàng mình ôm người ta để xem coi là người ta có ôm mình lại không, có những cái cử chỉ cuddle, đụng chạm tay chân hay không. Sau đó rồi mới đến là hôn nhau. Chỉ cần đầu tiên là thấy hôn nhau được là thấy có thể có khả năng đi xa hơn rồi đó. Đúng không? Sau khi mà hôn xong thì tay ông làm gì? Sờ đi. Đúng không? Nhưng mà người ta sờ vừa thôi, người ta sờ đừng có vô mà kiểu vô ngay phần nhạy cảm liền, không? Ta sờ từ từ xem cái cảm nhận cơ thể của người con gái đó như thế nào trước. Nhưng mà trong cái quá trình diễn ra chuyện đó, nếu mà bạn nữ hoặc là cái đối phương á có cảm giác là muốn ngừng lại, muốn không, thì cũng phải hiểu luôn là tất cả nên dừng lại là lúc đó, chứ không phải là họ đang cố tình để tặng, chứ không được nhanh núi. Đúng rồi, không được sấn sỏ, bởi vì cái sự đồng thuận nó không phải là nó có tính thời điểm. Cái sự đồng thuận nó có tính thời điểm nha, chứ nó không phải là mới đầu say yes mà về sau say no thì bạn lấy cái yes đằng trước để bạn cân nặng nó hơn thì không đúng. Yes. Kể cho mọi người nghe một cái trải nghiệm của Trang nha. Tức là ngày xưa khi mà Trang mới vừa gặp Jeff thì sau đó là bạn đang ở ngoài Nha Trang, hai đứa mình mới ngồi nói chuyện với nhau. Thì xong rồi á, cái Jeff mới hỏi là how about white man, là trai da trắng thì sao? Thì Trang mới kêu là tất nhiên là mình cũng sẽ thử, sẽ thử. Thì á, bạn của Trang, anh Jeff mới nghĩ rằng á là cái việc mà mình trả lời như vậy, tức nghĩa là mình bật tín hiệu đèn xanh cho Jeff rằng là ok, tao có muốn tới gần hơn và ngủ với bạn đó. Nhưng thật ra là lúc đó mình không có nghĩ vậy. Mình hứa là mình không có nghĩ là mình sẽ ngủ với Jeff. Sau đó rồi bạn mới rủ mình ra Nha Trang chơi, thì mình cũng đi ra Nha Trang chơi với bạn. Và mình không có nghĩ là mình sẽ ngủ với bạn luôn. Nhưng mà bạn nghĩ là khi mình đồng ý ra Nha Trang với bạn á, là mình muốn ngủ với bạn. Đó. Tôi nghĩ là con trai khi mà ví dụ như mời Trang, đúng không Jeff, mời Trang ra Nha Trang chơi, thì có thể trong đầu là cũng nghĩ là khoảng 70%, 80% là điều đấy có thể xảy ra. Tức là sẽ hy vọng điều đấy xảy ra với những thứ mà kiểu mình đã làm, đúng không? Đấy, mong là nó sẽ tạo ra một cái gọi là môi trường hay là một cái trải nghiệm để dẫn đến việc đấy. Chắc thế, chắc con trai sẽ nghĩ như thế.
Ok rồi, now we know. Nhưng rõ ràng là ngay cái khi mình dùng cái từ là có thể thôi, nó không nhất thiết là phải xảy ra, cho nên là hãy hỏi. Và cái chuyện chủ động hay bị động nó rất là tùy hoàn cảnh, nhưng mà trong cái sự chủ động thì vẫn phải luôn chủ động bảo vệ lẫn nhau. Kiểu như chủ động kiểm tra coi là người ta có cảm thấy thoải mái, an toàn không. Tôi nghĩ đó là cái sự rất sexy. Trong hẹn hò tôi luôn thấy là cái sự khi mà người ta hỏi tôi như thế nào, kiểm tra coi là mình có cảm thấy thoải mái hay không, thì luôn luôn sexy. Với lại gần đây là tôi hay có một chuyện là tôi sẽ hỏi trước khi, mặc dù là mọi thứ nó cũng rất là clear rồi, nó rất là rõ ràng là mình sẽ có have sex, nhưng mà tôi vẫn sẽ hỏi sơ sơ. Hoặc là khi là hai đi hẹn hò mà thấy hai đứa kiểu như rất là bắt bài nhau, rất là hợp mồi với nhau rồi ấy, nhưng mà thay vì là kiểu sấn tới thì rất là dễ quê, thì tôi sẽ hay hỏi mấy câu dễ thương, kiểu như là nhìn bạn hôm nay kissable, nhìn hôm nay gợi hôn ghê. Tức là nói chung là sẽ như nam là sẽ thích ở chơi những cái game hay là kiểu nói những cái câu đùa trước để mình biết là tất cả đều đang hướng về hướng về chung một mục tiêu, đúng không? Nhưng mà mình đúng rồi, kiểu đấy hay chứ. Và sẵn đang nói về sự đồng thuận luôn đi, thì có biết là ông đang có bạn gái. Và tôi thử Google tên ông thì tất cả cái kết quả đầu tiên nó đều liên quan tới chuyện hẹn hò của ông. Tôi không hiểu tại sao nhé, từ TikTok, từ các bài tổng hợp các thể loại bạn gái, các đó là, nói chung là như vậy. Thì ông ở thời điểm hiện tại ông có chia sẻ mật khẩu điện thoại với bạn gái hay không? Có chứ. Có luôn. Nếu không thì làm sao mà có thể ngồi đây nói chuyện được? Tại sao? Liên quan gì giữa chuyện mật khẩu với lại chuyện ngồi đây nói chuyện cởi mở, nó khác nhau gì? Ý là kiểu làm sao có thể sống được nếu không vậy là ông bị ép buộc phải share cái mật khẩu của ông. Không, cái đấy nó không phải ép buộc mà ví dụ như tôi khi mà bình thường khi mà bắt đầu ấy là nó sẽ transparent ngay từ đầu, ngay từ cái ngày đầu tiên. Tức là mình cũng không giấu gì cả, mình ngồi mình bấm ngay trước mặt này, nhìn thấy thì sẽ nhìn thấy. Xong nếu người kia bấm mình cũng sẽ đá mắt xem là okay. Nhưng mà thời gian đầu đúng không? Ngay từ đầu luôn, tức là mình cũng chả giấu gì. Còn bây giờ thì sao? Sau một khoảng thời gian bên nhau khi rồi, mà từ đầu nó như thế rồi thì từ sau này nó vẫn phải như thế. Còn nếu mà từ đầu mà nó như thế mà về sau thay đổi thì có vấn đề. Vậy giờ tôi hỏi ông vậy nè, vậy thì khi yêu có không gian riêng tư hay không có không gian riêng tư? Không gian riêng tư ở đây là ví dụ như ông sẽ có những cái người bạn riêng của ông đi chơi, ông có một số những cái hoạt động mà chỉ có một mình ông đi thôi. Ví dụ như vậy nè, ông đi đá banh thì ông cứ đi đá banh, nhưng mà ví dụ như bạn gái của ông thì có thể đi làm nails với bạn bè của bạn ấy, hay là lâu lâu ông có thể đi bar, đi club, đi du lịch cùng với lại hội bạn của ông mà không có bạn gái của ông đi theo. Và ngược lại, thì đó chính là những cái không gian riêng tư. Tôi không nói rằng là ông có một cuộc đời khác nha. Tôi không nói là ông không tôn trọng người yêu của ông và ông có những cái người mà ông không muốn người yêu của ông biết, thì không phải. Nhưng mà không gian riêng tư ở đây ít nhất ông phải có một cái cuộc đời riêng, ở chỗ là ông là một cái gọi là một cá nhân độc lập hạnh phúc riêng một mình ông rồi, và ông chỉ hạnh phúc hơn khi ông được ở cùng với lại bạn gái của ông thôi. Thì theo ông rằng là cái không gian riêng tư đó có cần hay không, hay là khi mà mình yêu nhau thì mình phải luôn luôn có nhau và mình sẽ không có cái không gian riêng tư đó? Theo như tôi thì với tôi hiện tại thì tôi cảm giác là tôi chả có không gian riêng tư, nhưng mà tôi không hề thấy kiểu phiền về điều đấy. Ví dụ tôi đi đá bóng, tôi cũng thích dắt bạn gái theo. Hoặc là khi mà đi chơi với cả cũng thực ra thì chủ yếu là đến xem mình thôi, còn bạn gái tôi không thích đá bóng đến mức đấy. Nhưng mà bị tôi ở nhà thì tôi bắt xem nhiều. Nhưng mà khi mà tôi đi đá bóng thì cũng rất là thích đi để cổ vũ mình. Hoặc là khi mà đi chơi thì lúc nào cũng muốn đi với nhau. Kiểu đi nhất là khi mà đi bar club thì càng thích đi với nhau và thích đi với hội bạn mình. Hầu như lúc nào cũng đi với nhau hết. Còn ngày xưa tôi đã từng có những tôi hiểu cảm giác mà kiểu khi mà đưa ex của mình đi chơi xong rồi mình cứ nghĩ là mình sẽ được đến chơi cùng ấy, xong đến cửa thì nó bảo là chắc là anh nên đi về. Lúc ấy cảm giác mình cũng hơi kiểu hụt hẫng, cũng hơi buồn ấy, tại vì là mình hỏi là tại sao, hỏi là kiểu chắc sợ bạn ngại. Thì những lúc như thế cũng khá là buồn, kiểu cũng không thích lắm. Mà tôi thì là kiểu như là ví dụ như tôi đi với hội con trai, tôi sẽ nói là ở đây anh đi với cả hội con trai, nếu mà cần thiết có thể snap hay gì đấy để đảm bảo là đây chỉ có đúng những hàng ngày thôi. Còn thường thì trong hội con trai thì tôi đi tôi cũng có thể cho bạn gái tôi đi cùng được. Ok. Tôi nghĩ cái không gian riêng tư kể về mặt tinh thần lẫn về cái mặt địa lý á,
tôi nghĩ nó rất cần thiết cho một cái mối quan hệ kiểu là lành mạnh. Tại vì ví dụ như hồi xưa tôi quen với bồ đi, thì tôi cho rằng là tụi tôi rất là tôn trọng không gian riêng tư của nhau, và tôi luôn luôn để cho bạn được làm những chuyện bạn muốn. Ví dụ nó muốn đi Đà Lạt với X và nhóm bạn, tại vì họ chơi chung với nhau, thoải mái, không vấn đề. Mà về sau nghĩ đi nghĩ lại, để có một số những cái lần là tôi bắt bạn phải đi với tôi tới một số nơi và tôi mặc định là bạn thích. Ví dụ như tôi bắt bạn đi coi kịch, đi coi ca nhạc, những cái chương trình mà về cái gu là bạn không thể nào bạn thưởng thức được, nhưng mà tôi assume, tôi tự cho rằng là bạn muốn, thế là tôi lôi bạn đi. Thế là về sau nghĩ lại thì mới thấy là những cái khoảnh khắc đó mình không cho bồ mình một cái sự lựa chọn, mà mình mặc định là người ta sẽ muốn đi với mình, bởi vì là đi với mình thì vui, nhưng mà ngược lại thì chưa chắc bạn nghĩ như vậy. Cái này tôi muốn nói là Nam nói là cho bạn gái mình, người yêu mình chứ nhầm, người yêu mình đi chơi với X, đi du lịch với một hội bạn, đấy sẽ là boundary của tôi. Tôi không nghĩ là tôi làm được như thế. Xin phép cho dù rất cởi mở và phóng khoáng, nhưng mà mình cảm thấy cái chuyện đó nó không có phù hợp nha mọi người. Alo, thì xin lỗi. Tôi nghĩ là boundary sao là cái giới hạn là nó phụ thuộc rất nhiều vào mỗi cặp đôi và cái chemistry của mỗi cặp đôi đó. Đúng rồi. Tôi hoàn toàn thoải mái vì tôi biết những chuyện đó diễn ra như thế nào, nhưng mà có thể là với mọi người thì không. Mà đây, cái vấn đề ở đây chính là cái chuyện là mình phải có cái sự gia giảm nhất định để tôn trọng cái không gian của nhau, cũng như là tạo nên không gian chung để cùng đi với nhau. Hoặc là tôi nghĩ thỉnh thoảng cũng phải có những cái là mình cũng phải nên đi để cho bạn mình nó vui. Mình làm chuyện đó bởi vì mình lựa chọn làm cho người yêu mình vui. Thì nó vẫn có rất nhiều, cũng như cái chuyện chia sẻ mật khẩu vậy đó. Nếu như là tôi có những cái sự không thoải mái về mật khẩu, ví dụ như công việc, hay là tôi có một số vấn đề tôi cảm thấy là chưa phải là cái lúc mà tôi cần chia sẻ, thì cái mật khẩu nó giúp tôi rất nhiều. Nhưng mà ngược lại thì tôi lại rất thoải mái về cái chuyện mật khẩu đó với người yêu, bởi vì tôi không có gì để giấu. Nhưng mà tôi thấy có một cái này rất là hay, tức là khi mà mình thoải mái mình chia sẻ mật khẩu ấy, người kia cũng không quá là kiểu như là canh mình ấy. Tức là người kia cũng rất là thoải mái. Còn tôi cũng đã từng gặp trường hợp rồi vậy là tôi hiểu ý ông Huy My rồi. Tức nghĩa là cái chuyện mà mình thoải mái chia sẻ password là không có vấn đề gì cả, nhưng cái việc mà sau đó bạn gái của mình đi vào và kiểu giống như là đi dò xét từng cái phần một, thì cái đó không ok. Tại vì cái này nó thể hiện rằng là em không có tin anh gì hết trơn, đúng không? Cái này thì sẽ hơi khó chịu. Cái này thì tụi mình rất là đồng ý luôn, tại vì ngay từ season 1 tụi mình đã chia sẻ là cái việc chia sẻ password nó không phải là vấn đề là bạn cố gắng kiểm soát cái cuộc sống của tôi quá, thì như vậy nó hơi khó khăn. Nhưng mà mỗi một cặp đôi sẽ có một cái cách vận hành cái mối quan hệ rất là khác nhau. Giả sử giống như là Huy My thì Huy My là ok đi chơi chung, như vậy ông cũng rất là vui, đúng không? Quay ngược lại tôi thì tôi lại thích là sẽ có những lúc mà đi chơi chung với nhau, đi chung với cả đám bạn, và đi riêng. Nhưng mà có những lúc tôi chỉ muốn đi chơi với bạn gái, mấy đứa bạn gái của tôi thôi. Kiểu giống như tụi tôi đi du lịch riêng nè, rồi tụi tôi đi bar, đi club riêng, rồi đi làm, đi coi tranh, đi chơi thể thao riêng với nhau. Có những lúc thì đi chung, hay là ví dụ như là ngay cả ví dụ như là tôi đi chơi với lại một nhóm con trai luôn, đi du lịch chung với một nhóm con trai luôn, thì Jeff vẫn rất là ok với chuyện đó. Và ngược lại, bởi vì ít nhất là tôi phải cảm thấy an toàn với lại mấy bạn gái đó, và Jeff cũng cảm thấy an toàn với những bạn trai đi chung với tôi. Thì cái cách vận hành của mỗi cặp đôi cực kỳ khác nhau ha. Chuyện mà không gian riêng tư như thế nào là đủ thì đúng là cũng phải là tùy vào mỗi một cặp trả lời riêng. Và cũng giống như là cái trải nghiệm của bạn trong tình yêu và những cái mối quan hệ, nó cũng sẽ khiến cho các bạn đúc kết và lựa chọn ra một cái quy chuẩn làm sao để cho phù hợp với mối quan hệ của bạn. Cho nên là không cần nhất thiết là bạn phải làm như là Huy My hay là Trang hay là anh Nam. Không cần thiết, bạn chỉ cần cảm thấy thoải mái vừa đủ với cái boundary, là với cái giới hạn của các bạn và với những cái tiêu chuẩn trong tình yêu của các bạn ha. Vậy giờ hai bà này đang có bồ rồi, cho nên là họ đang nói về cái vấn đề boundary có bồ. Nhưng mà giờ hiện tại là Nam đang single, thì cũng muốn chia sẻ là một chuyện là với các cặp đôi yêu nhau muốn dắt bồ mình đi chơi chung với nhóm bạn, nhiều khi cũng nên kiểm tra lại với những người bạn trong nhóm coi họ có cảm thấy thoải mái với chuyện đó không. Bởi vì Nam đã từng sống qua những cơn ác mộng là tôi không có quen bồ của bạn, mà tôi cũng phải hứng chịu tất cả những cái khó khăn khó chịu khi mà tôi phải chiều luôn cả bồ của bạn trong nhóm bạn. Nó có xảy ra những cái sự nứt vỡ và gãy đổ. Nói chung là mày yêu, mày quen, mày sướng, mày hưởng, tao tự nhiên đi chơi mà tao cũng phải chiều theo cái nết của bồ mày, thì nó rất là không công bằng với tôi. Cho nên là cái sự tôn trọng cái không gian riêng thì bên cạnh chuyện của hai người, nó còn cũng là người thứ ba nữa, đúng không ạ? Và hãy nhạy cảm chút xíu, kiểm tra bạn bè coi là có thật sự là match nhau không, chứ không phải lúc nào cũng lôi bồ đi theo trong mọi hoàn cảnh, rồi xong ảnh hưởng tới những cái người bạn khác trong cái nhóm của mình nữa. Vậy thì đang sẵn nói chuyện về bạn bè với nhau thì ông có một cái hội bạn thân và thường xuyên nói chuyện với nhau về tất cả các vấn đề luôn không? Có tất cả các vấn đề. Ok, vậy thì cái chuyện tình dục
Và đã bao giờ nó thành một cái đề tài để mà ngồi bàn tán rôm rả mà đào sâu nó chưa, giữa các bạn bè với nhau? Với những ông con trai ngồi nói chuyện với nhau thì trước khi từ từ ông không được trả lời. Bây giờ để tôi nói trước. Ok. Bây giờ mấy bạn gái á hay nghĩ á là mấy ông con trai ngồi nói chuyện với nhau á thì sẽ ngồi mang một ông mẹ nào đó ra, kêu là mông sao rồi ngực sao rồi kiểu dáng ngon quá, kiểu đào nè, thấy không, đào rồi bưởi này nọ các kiểu. Rồi kêu là đi chỗ này có con gái ngon lắm, đi chỗ kia có con gái ngon lắm. Tức là tất cả mọi thứ đều liên quan tới câu chuyện là nói về gái không thôi. Phim ảnh nó cũng hay thể hiện như vậy. Hồi xưa chuyên môn có chợ có thể nguyên đám con trai ngồi với nhau là sẽ dựng cái kịch bản nó cứ xì xầm xong con gái đi qua cái. Nhưng sự thật là thực tế ngoài đời đối với tụi tôi nguyên nhóm chị em bạn gì với nhau thì chuyện đó ít khi nào xảy ra. Cũng như là thỉnh thoảng có trai đẹp thì cũng ê tôi nói bà nghe bà đừng có nhìn nha bên trái bà. Thì những chuyện đó cũng xảy ra. Nhưng mà những cái vấn đề mà tụi tôi chia sẻ với nhau thì nó rất là vừa personal, vừa rất là mật thiết, vừa rất cá nhân. Nhưng mà những cái vấn đề mà tôi chia sẻ nhiều khi là bắt đầu nó khởi đầu từ một cái câu chuyện rất là giường chiếu, kiểu gossip với nhau. Nhưng mà tụi tôi sẽ phân tích ra vấn đề để tìm ra được coi là cái vấn đề nằm đâu. Tức là cái sự nói chuyện của tụi tôi nó luôn luôn dẫn tới cái kết quả như vậy. Nhưng mà dĩ nhiên là vẫn luôn chia sẻ với nhau những chuyện cũng rất sôi thịt. Chuyện to nhỏ nè, chuyện sụp hầm cũng kể ra để phân tích tại sao sụp hầm ăn gì mà để sụp hầm, rồi làm sao để thụt rửa cho nó sạch sẽ. Tức là luôn luôn đào sâu vào những chuyện đó với những người rất thân của mình. Nhưng mà cái chuyện đó có xảy ra trong nhóm với ông không, và ông có thể nào clear up thanh minh được một chút xíu coi là con trai ngồi với nhau có thiệt sự là chỉ toàn ngồi nói chuyện bá chuyện tình dục không? Để mà gọi là bào chữa cho những anh em con trai thì thực ra là chuyện tình dục chắc chắn là phải có rồi. Chắc chắn là cũng có khá là nhiều. Nhưng mà ngoài ra cũng nói về những chuyện khác, ví dụ như là đá bóng này, Fred này, Ronaldo này, giày này. Nói về rất nhiều thứ. Còn về tình dục thì chắc chắn có. Nói về ví dụ như bình thường một hội con trai mình, ví dụ như cả hội chỉ toàn con trai đi với nhau thôi chẳng hạn, thì ví dụ như bước có một cô gái kiểu đi qua chẳng hạn thì hội sẽ kiểu ê kiểu 3 giờ đấy các thứ, kiểu sẽ có những cái như thế. Nhưng mà thực sự thì mình không bình phẩm về gọi là về cái quá trình tình dục nhiều. Tức là ví dụ như khi mà có người yêu hay có vợ thì thường sẽ không nói rõ về kiểu như là kiểu hôm qua mình như nào, hay là kiểu mình sướng như nào ấy, kiểu nó quá nhiều info ấy, kiểu mình thực ra nếu mà bạn tôi kể tôi không muốn nghe. Đấy, thì ngày xưa ấy, lúc mà kiểu trẻ hơn ấy thì những cái câu chuyện kiểu như thế nó sẽ nhiều hơn. Đấy, còn bây giờ thì ít hơn. Có hay ngồi flex với nhau, kiểu flex về thời gian? Thực ra thì mình cũng có. Tôi nghĩ là đấy là một cái kiểu quan niệm hơi sai ấy. Tại sao cứ phải kiểu 1 tiếng 2 tiếng thì mới là trâu, mới là khỏe, trong khi kiểu cái đấy nó thực ra trong thực tế nó không nên kéo dài đến mức đấy, hoặc là trừ khi nó kéo dài đến mức đấy nó phải nhiều chương hồi. Đấy là nhiều chapter. Mà tôi thấy á, là mấy cái người nào mà hay nói về vấn đề kiểu như là tôi làm được 1 tiếng 2 tiếng thì thường những người đó lại là những người không có tự tin nhất. Đúng. Hay gặp vấn đề nhất, cho nên thành ra họ phải nói ra để mà họ cảm thấy là họ thu lại được một cái tự tin nào đó từ những ánh mắt nhìn xung quanh, gọi là wow. Nó giống như là đang tự thuyết phục mình hơn là nói như là có vấn đề cho nên mới phải tự thuyết phục, phải tự nhắc đi lại chuyện đấy. Trời ơi, ngồi coi cái phim set chưa chắc đã ngồi coi từ phút đầu tiên tới phút cuối, còn trả qua tè le tét lét thì làm sao mà có chuyện ngoài đời mà mấy tiếng đồng hồ như trong một cái bộ phim được. Đúng rồi, lúc đó tôi muốn chết luôn vậy. Mà ông kiểu có bị sẵn đang nói chuyện và chia sẻ thì tụi tôi có hay chia sẻ với nhau những cái lần gặp tai nạn tình dục đi. Sập hầm có nè, bị sập xèo. hầm là sao? Muốn biết không? Không biết không? Ok, thì trong chưa nghe bao giờ. Ok, thì tại vì tụi tôi quan hệ qua lỗ nhị, thì để làm bottom cái người mà nhận á, thì phải có bước vệ sinh, thụt rửa rất là cực khổ đau đớn. Nhưng mà thỉnh thoảng nó vẫn có những cái tai nạn xảy ra. Thì trong lúc đang quan hệ thì cái chúng mở vàng thì tôi gọi đó là chuyện sụp hầm. Chuyện đó rất bình thường nha mọi người, chuyện nó xảy ra rất bình thường. Và khi chuyện đó xảy ra, hãy văn minh, hãy vui vẻ, hãy đối diện với nhau. Nếu là bạn là top thì bạn hãy take care bạn bottom, hãy hỏi thăm người ta, hãy cho thấy là đối với chuyện đó bình thường, bạn tôn trọng người ta và giúp cho người ta đi dọn rửa. Còn đối với bạn bottom khi xảy ra chuyện đó quê thì chắc chắn có quê. Buồn chắc có buồn, tụt hứng là cũng có luôn không? Nhưng hãy hiểu đó là chuyện rất bình thường và mình cũng đã hy sinh rất nhiều, đã chuẩn bị rất nhiều để tới được đây, thì cũng không nên buồn vì một cái chuyện sự cố. Ai cũng đã từng có trải nghiệm như vậy hết. Đúng rồi. Và chúng tôi rút kết là không nên xấu hổ về chuyện đó, và chúng tôi chia sẻ với nhau những cái bí quyết.
để không sập hầm nữa. Đây, cái này có thể link lại cái câu lúc nãy, tức là con trai nói chuyện với nhau, có nói chuyện về những chuyện tình dục mà chia sẻ về những cái lần mà mình bị xấu hổ ấy. Nhất là những người bạn thân. Bạn thân thì mình hay chia sẻ những cái câu chuyện kiểu như thế. Những cái lần đấy là đều là với những người lạ. Đó, tức là kiểu mình bị áp lực quay quá. lại cái vấn đề đấy, có những người thì có thể mình rất là thích chẳng hạn. Kiểu mình thích cô ấy quá và mình kiểu nghĩ trong đầu ấy là thật sự hôm nay mình phải tạo ấn tượng tốt, phải kiểu cho thấy mình đàn ông như nào kiểu đấy. Thì khi mà có cái suy nghĩ trong đầu ấy thì là tự tạo áp lực cho mình. Sau lần đấy tôi cũng rất là kiểu thắc mắc, kiểu không biết mình có bị sao không. Xong tôi lên mạng tôi tìm hiểu về vấn đề đấy rất là nhiều. Xong rồi nói chuyện với những người khác thì hóa ra là kiểu xung quanh mình rất là nhiều người bị. Nếu mà tôi gặp một người nào đấy mà nói với tôi là người ta có nhiều trải nghiệm bên ngoài về sex, rồi gặp nhiều phụ nữ mà chưa bao giờ gặp trường hợp đấy, tôi nghĩ là cũng không thành thật. Hoặc là trừ khi là người ta kiểu build khác khác mình quá. Okay, vậy thì chuyện đó cũng bình thường đúng không? Vậy tôi nghĩ là như là đừng quảng cáo quá đà, tới lúc mà xảy ra chuyện cái không như quảng cáo tự nhiên bị lụi liền. Vậy là ít ra ở đây có Huy My đã nói cho chúng ta thấy được rằng là con trai ngồi nói chuyện với nhau á, nó không có sôi thịt như chúng ta nghĩ là lúc nào cũng kiểu đào bưởi. Cũng có nha, cũng có chứ cũng không? Có, không phải lúc nào cũng đúng chỉ rồi. có đào bưởi không. Đúng thôi vậy. Mà còn có rất là nhiều những cái vấn đề khác nữa, nên là mọi người ơi hãy kiểu hiểu cho con trai thẳng một tí xíu hen. Ngay cả đối với lại con gái hay là bất kỳ giới tính nào đi chăng nữa thì lâu lâu tụi mình cũng có những cái sharing, những cái sự chia sẻ về vấn đề tình dục, nhưng mà nó vẫn nằm ở trong một khuôn phép vừa phải. Và tin mình đi, nếu như mà các bạn gặp ai mà suốt ngày chỉ nói về cái vấn đề tình dục không thôi thì có khi bản thân của họ đang cảm thấy rất là thiếu tự tin về vấn đề đó đó. Khi mà ông cưa cẳng một ai đó hay là ông muốn đi tìm kiếm một ai đó để hẹn hò thì ông sẽ thường dùng app hay là không dùng app? Tôi chưa bao giờ quen ai qua app hẹn hò. Chưa bao giờ gặp một người nào trên app hẹn hò luôn. Thường thì sẽ là có thể mình để ý thấy một người nào đấy ở trên social media đó, xong rồi mình nhảy vào mình slide DM. Tức nghĩa là không có dùng app Tinder thôi nhưng mà vẫn dùng social để làm quen một người mới. Okay. Thì thật ra cũng mở rộng ra luôn, là không phải chỉ là cố định là phải là một cái app được sinh ra để hẹn hò. Bởi vì đang nói chung là tất cả những cái thể loại nào mà mình có thể gặp gỡ nhau, làm quen kết bạn với nhau thông qua cái smartphone thì cũng tính là cyber date. Rồi, ok. Có thể tính. Thì đã từng quen ai, có một cái trải nghiệm nào đấy mà về cái chuyện giao tiếp, hẹn hò, flirting với nhau qua điện thoại chưa? Rồi. Cái đó phải có, nhưng mà sống ở trong cục đá thời tiền sử thì mới là không có cái chuyện đó xảy ra thôi. Nhưng mà cái này mình cũng nói luôn là con trai ấy cảm giác cũng rất là hồi hộp khi mà bắt chuyện một người mình chưa bao giờ nói chuyện ở trên mạng. Tức là dù có là ai ấy, cảm giác cũng rất là hồi hộp. Thứ nhất là mình ai cũng sợ cảm giác bị từ chối ấy. Không phải tự tin đến cái mức mà mình nhắn tin là chắc chắn là sẽ được hay gì cả. Mình kiểu có cái sự hồi hộp như ngày xưa. Cái đấy là không thay đổi. Và cái thứ hai nữa là nhiều khi mình không biết được là cái tin nhắn đấy nó sẽ đến những ai ngoài cái người đấy. Chuẩn luôn. Đấy là một cái mình sợ nhất. Tức là kiểu ngoài cái chuyện là mình sẽ bị từ chối hay người ta không thích mình ra, đúng không? Mình nhắn một người mình đâu thể biết được là người ta kiểu sẽ đón nhận mình hay trả lời lại mình hay người ta bơ mình luôn. Riêng cái rejection đấy là đã đủ sợ đầu rồi đó. Cái thứ hai là ví dụ như kiểu mình gửi tin nhắn đến, nhưng mà trước khi người ta trả lời mình thì cái tin nhắn của mình nó đã được screenshot và nó đi khắp nơi rồi. Nhiều khi thành một cái gì đó viral luôn. Đấy là một trong những cái rất là sợ. Cho nên là đấy, kiểu kể cả trên social media mình có nhìn thế nào thì cuối cùng thì mình vẫn có những cái nỗi sợ hay nỗi lo kiểu như một thằng con trai bình thường. Trời, nói thiệt nha, đến lúc mà tôi có muốn, ví dụ như tôi rất là thích cái người đó ở trên social đi, là tôi sẽ xem coi cái người đó có khả năng đi đâu mà tôi gặp, là tôi đi tới đó tôi gặp để tôi nói chuyện, chứ tôi không nhắn tin qua luôn. Thì tôi cảm thấy là nó quá là bất tự nhiên để bỗng nhiên nhắn tin với một cái người mà mình chưa bao giờ nói chuyện. Trừ khi ví dụ như bây giờ này, nhất là tại vì Trang là con gái thì sẽ ngại hơn đúng không? Sẽ sợ cảm giác là kiểu bị tôi không sợ cảm giác bị từ chối, nhưng mà tôi sợ cảm giác bị lố lăng, phải không? Con gái có sợ nhắn tin trước không? Sợ đúng không? Sợ chứ. Và thường là sẽ không.
Cũng tùy á. Thật ra nha, tôi thấy có rất là nhiều người bạn của tôi rất là hay luôn, là người ta nhắn tin trước luôn nha. Nhưng mà kiểu có nhiều người còn được hồi đáp và sau đó cũng đi tới những cái date rất là dễ thương. Nhưng mà đơn giản là tôi chỉ cảm thấy là mình không phải thuộc dạng vậy. Thì thật ra trong cái tập đó cũng rất là rõ là chị Thị Minh và Trang là cái kiểu sẽ muốn đi săn thực địa không? Săn bắt hái lượm không? Đi thẳng đều không có kinh nghiệm xã áp, đi thẳng ra luôn. Nhưng mà tôi thì khác, cái cuộc sống của tôi nó rất là social heavy, nó rất là tập trung vào cái mạng xã hội và cái cộng đồng của mình đang có nữa, cũng không phải lúc nào cũng có thể đi ra ngoài đường gặp nhau và nói chuyện trò. Thì cái dating app nó là một trong những cái rất là stable đó, là quan trọng trong cái quá trình hẹn hò mà nó không phải là tất cả. Vậy ông đã từng yêu xa bao giờ chưa? Từng yêu xa 2 lần. Xa là xa cỡ nào được không? Xa là xa cỡ 10.000 cây. 10.000 cây, cây là nước ngoài luôn chưa? Đúng rồi. Sorry, hơi dốt địa lý. Ủa, vậy trong cái giai đoạn mà hai người đang hẹn hò xa xôi, vậy có bao giờ kiểu sexting không? Về cả chữ lẫn hình nhé. Cyber sex. Yes, có. Yes. Rồi, chúng mỏ vàng. Can you tell me a bit more about that? Có thể kể tôi nghe một chút xíu về cái quá trình cyber sex. Tôi có thể cho ông xem ảnh. Let's do it. Thực ra thì sexting thì không nhiều, nhưng mà video chat thì nhiều. Ok. Rất nhiều bạn gái thì suy nghĩ rằng là khi mà cyber thì bạn gái sẽ lỗ hơn bạn trai rất là nhiều. Cho nên là thành ra họ luôn có một cái tâm lý rất là sợ hãi. Thì không biết được rằng là ở người con trai khi mà các bạn cyber, các bạn nghĩ gì, các bạn có lo sợ hay không? Các bạn gọi là khi mà các bạn cyber, các bạn đang tìm kiếm điều gì trong cái cyber? Tại vì có nhiều bạn kiểu chỗ cái góc máy này quay không có được đẹp này ha, xong rồi kiểu nhìn em không có được đẹp như bình thường, như thế ánh sáng không được đẹp gì hết trơn á. Vậy liệu rằng người con trai có quan tâm đến cái chuyện đó không? Rồi còn cái chuyện mà sẵn trong cái ý đó luôn, Trang có nói là con gái có cảm giác lỗ hơn con trai trong cái chuyện cyber sex. Rồi còn một chuyện nữa, tôi luôn có cảm giác là người nổi tiếng hơn sẽ bị nguy hiểm hơn trong cái chuyện cyber sex so với người bình thường. Ví dụ như tôi rất là dễ từ chối những cái lời mời cyber sex hay gì, tại vì luôn luôn có một cái gọi là cái trust issue, cái nỗi lo là những hình ảnh đó sẽ bị phát tán. Thì ông có trải qua chuyện đó không? Bởi vì ông cũng có một cái social presence, cái sự hiện diện trên mạng xã hội và có tiếng tăm riêng. Tất nhiên là tôi sẽ sợ chứ. Nếu mà vào thời điểm bây giờ thì tất nhiên, nhưng mà cái hồi đấy thì tôi còn trẻ lắm, kiểu hồi đấy còn chưa làm YouTube cơ. Thế ông chả sợ gì hết, ông còn đòi cho tôi xem. Với cả thực ra thì mình chỉ làm điều đó với người yêu mình, tức là với bạn gái của mình, là người mình tin tưởng, là người mình đã có thời gian dating rất là lâu, là bạn gái cũ đó, chứ còn không phải là với những người lạ. Tôi không bao giờ tự nhiên làm quen một người online xong rồi gửi ảnh. Nói chung là về cơ bản vẫn là thứ nhất là tin tưởng này, trên cái nền tảng là tin tưởng, đồng thuận, yêu thương nhau đủ lâu, đủ hiểu để có thể tiến đến cái chuyện cyber sex, đúng không? Nhưng mà ông cũng không chống lại chuyện nếu đó. đã làm như thế thì phải biết giữ an toàn cho nhau. Và tôi không phải là người thích khoe những cái chuyện như thế. Nhưng mà con trai đang nói về chuyện này, tôi biết những người này không phải bạn tôi, nhưng mà tôi có biết những người mà hay kiểu tự gọi là có những chiến tích của mình xong rồi cứ đi khoe ra ngoài ấy. Tức là không gửi nhưng mà kiểu mà ngồi có một ngôi bàn xong rồi share ra là tao có cái này của con nhỏ này, đúng không? Kiểu vậy. Thì chính những cái lời ông tiếng ve đó làm cho mình luôn luôn cảm thấy không được an toàn khi mà hẹn hò trên mạng, cũng như là khi mà tham gia vào cyber sex. Cho nên là các bạn mà có cái nhu cầu mà muốn tìm hiểu thêm thì hãy xem thử 2 tập cởi mở này, bởi vì tụi mình đi rất là sâu vào đấy. Và hôm nay là có cái tiếng nói của Trai Thẳng vào, nó cũng giúp phần là nhận định những gì mà chúng mình đã đưa ra, đã tìm hiểu, đã nói trong cái 2 tập đó là hoàn toàn chính xác. Cho nên là trai thẳng hay không, trai gái hay tất cả các vấn đề đó, mình rốt cuộc những cái vấn đề chung mà mình cần phải quan tâm thật sự nó không nằm ở giới tính. Nó là những cái vấn đề rất là cụ thể. Ok, vậy bây giờ nè, trước khi bước qua khỏi cái chuyện cyber thì tôi vẫn phải hỏi được cái câu này, tôi mới đã cái nơi tôi cho đi qua được cái câu này. Là nếu như bây giờ ông bị một ai đó phát tán hình ảnh cyber sex thì sao? Tại vì nè, những bạn nữ khi mà họ bị phát tán cái hình ảnh cyber ra, họ cảm thấy là kết thúc rồi. Tại vì con gái họ nghĩ là có rất là nhiều thứ để mất, và họ sẽ bị phán xét rằng là gái hư, gái làm thế này thế kia, cho nên thành ra mới bị lộ hình ảnh. Và có một điều nó hơi buồn ở chỗ vậy nè, không biết không, khi mà lộ hình ra, tôi để ý luôn nha, từ hồi mình còn nhỏ tới bây giờ có những cái vấn đề lộ hình ra đi thì con gái luôn luôn bị ghi nhớ, mà ghi nhớ tới tận bây giờ luôn. Nhưng mà cái người con trai mà cyber, hoặc là cái người con trai bị lộ ảnh á,
họ không có để ý tới. Có thể là ban đầu họ để ý rồi mà họ quên luôn. Vậy thì với cương vị của một người con trai, ông có sợ hay không? Nói chung sợ thì vẫn sợ chứ. Về cái đấy là về tự nhiên thôi đúng không? Về tự nhiên sợ thì không hề muốn. sợ. Bình thường mình ra ngoài mình cởi trần hay gì đấy mình còn ngại nữa. Sợ thì vẫn sợ thôi, nhưng mà tôi vẫn hay thử đưa ra những cái gọi là giả định đó. Nếu mà xảy ra chuyện đó như thế nào thì mình nghĩ là thứ nhất là cũng may là bây giờ là 2022 rồi. Mọi chuyện nó cũng thoáng hơn rất nhiều. Nó sẽ đỡ hơn nhiều, nhưng mà tất nhiên nó cũng sẽ gây ảnh hưởng. Nó sẽ ảnh hưởng ít nhất là đến công việc của mình chẳng hạn. Đúng rồi, tôi là chỉ luôn nghĩ chuyện sợ mất hợp đồng. Đang làm việc cho một số các công ty hay hãng này, xong tự nhiên lộ quả ảnh thì nó sẽ rất là không hay. Ngày xưa thôi tôi đi học ấy, có một câu chuyện là lúc mà tôi học cấp 3, có một bạn ấy bị lộ một cái ảnh, và cuối cùng không hiểu sao cái ảnh này nó đi khắp cả trường, là một cái trường private, chỉ khoảng độ gần 1.000 học sinh thôi. Thế sau hôm đấy là bọn tôi hiệu trưởng gọi tất cả bọn tôi vào phòng gym, như kiểu khi mà biểu diễn cái gì đấy, tất cả ngồi đấy. Sau hôm đấy là không học gì hết, chỉ nói về cái chuyện này thôi, như kiểu là giáo dục bọn tôi lại về những cái chuyện như này. Nhưng mà ông học ở nước ngoài đúng không? Hay là ở Việt Nam? Học cấp 3 thì đấy là trải nghiệm đầu tiên của mình về một cái chuyện như thế, nó mang tính chất nghiêm trọng ấy. Ôi trời, tôi mong rằng là cái trường ở Việt Nam sẽ có những cái buổi nói chuyện và những cái buổi để mà chia sẻ những cái vấn đề như vậy với học sinh của mình. Tại vì đây chính là cái lúc mà các bạn tạo ra một cái nền tảng về việc tôn trọng những cái không gian cá nhân, cũng giống như là biết cái điều gì là điều nên share và điều gì là điều không nên share. Thì chắc chắn là trong tương lai chúng ta sẽ đỡ những cái kiểu không có những cái file 31GB. Ông biết cái file 31GB dạo gần đây rất là nổi không? Đó là một cái file mà được chia sẻ ở trên một số những cái nền tảng như là Telegram, Discord, mà ông bước vào trong đó nó sẽ chia ra từng cái folder. Mỗi một cái folder sẽ có cái tên của cái người con gái đó luôn. Xong trong đó sẽ có hình ảnh này, là video quan hệ hoặc là video cyber. Và họ làm những cái chuyện đó rất là nhiều. Thật ra lúc đó tôi có hỏi Jeff, là anh ơi, ở nước ngoài có mấy cái chuyện này không? Thì Jeff kêu là không em, kiểu mọi người không có đói sex đến một cái mức độ mà người phải kiểu collab để mà làm thành một cái folder to như vậy. Thì đó, nhưng mà điều này rất dễ hiểu không? Thấy khi mà Huy My học ở nước ngoài và khi gặp cái chuyện mới vừa phát tán ra thôi là cho tất cả mọi người ngồi và nói chuyện với nhau rồi, thì mình mong rằng ở Việt Nam cũng sẽ như thế, bởi vì cái này nó giúp ích cực kỳ nhiều cho chúng ta trên con đường tìm hiểu bản thân của mình và tình dục nữa. Và tôi thấy những cái scandal mà về tình dục xảy ra trong môi trường học đường của mình, mỗi lần mà xảy ra chuyện đó thì thường hay bị giấu nhẹm, hoặc là nó sẽ được giải quyết bằng một cách gì đấy không chính thống. Chưa bao giờ có chuyện mà nói trước toàn trường hay là kêu học sinh các thứ lại để ngồi chia sẻ phân tích vấn đề với nhau. Tức là càng né tránh chuyện đó thì chuyện đó nó càng trầm trọng. Cho nên là tôi muốn có một cái sự gọi là trao đổi trực tiếp thẳng thắn giữa người làm giáo dục với lại những em học sinh, không giấu những chuyện đấy. Và cũng như là mình thấy dạo gần đây có những cái câu chuyện như là chuyện thầy giáo quấy rối tình dục qua nhiều thế hệ học sinh, nhưng mà vẫn không thấy nhà trường lên tiếng một cách gọi là chính thống về chuyện đấy. Cho nên là khi mà tôi nghe được là có một cái ngôi trường nào đó kêu học sinh vô để ngồi giải quyết cái vấn đề đấy với ông, mà cuối cùng mới biết là cái chuyện đó ở nước ngoài, thì vừa vui mà vừa có một phần gọi là chắc là hiểu tôi muốn nói gì đúng không? Thì tôi hy vọng là những cái vấn đề này mình cởi mở với nhau, mình đối diện với nhau thì nó sẽ ra được nhiều những cái giải pháp hay hơn là cứ tìm cách né tránh nó và để cho nó tự trôi qua. Thì thiệt sự nó sẽ trôi qua, nhưng mà những cái di chứng nó để lại, và nó để lại cho cái người trong cuộc rất là nặng nề, và nhất là ở Việt Nam thì là người phụ nữ. Và khi mà mình không nói cái chuyện đó ra thì mọi người sẽ nghĩ rằng cái việc mà share những cái hình ảnh đó là một chuyện bình thường, đúng không? Tại vì đâu có bất kỳ một cái lời giáo huấn nào bảo rằng là bạn không nên làm chuyện đó và tại sao bạn không nên làm đâu. Ok, thôi bây giờ nó nặng nề quá, mình bước qua cái nó bớt nặng nề. Ok, để xua tan không khí nặng nề và đạo lý của khúc này, chúng ta nói chuyện về cực khoái. Cực khoái hay là cực khổ? Nói để khởi đầu cực khoái, tôi muốn chia sẻ với ông một thông tin với hình thức một câu đố. Tôi đố ông trên người phụ nữ bộ phận nào được sinh ra chỉ có một mục đích duy nhất là đem lại khoái cảm. Hả? Rồi tôi gom lại cái dùng nha, ở dưới. Nó có rồi, một cái thứ duy nhất. Nó không có một công dụng gì khác ngoài công dụng đem lại khoái cảm. Có phải là cái G-spot? G-spot nó là một cái không nó có công dụng khác à? Không tồn tại. Nó không tồn tại. Nó không rõ ràng. Nó mới được chứng minh là không tồn tại đâu. Trước tôi đọc bài cũng không, tức nghĩa là người ta nói là G-spot đơn giản là một cái điểm mà mọi người
gọi tên gọi tên nó ra để mà chúng ta mường tượng rằng là khi các bạn kích thích ở chỗ đó thì được ABCDZ. Trong huyền thoại. Trong huyền thoại. Và mọi cuộc làm tình đều là cái hành trình của người ta đi tìm cái huyền thoại đấy. Ok, câu trả lời là, câu trả lời nó là cái clitoris. Tiếng Việt là cái âm vật. Âm vật. Thì cái slogan của cái chỗ đó là được sinh ra vì để mang lại khoái cảm. Tôi cứ nghĩ là cái đấy nó sẽ có một cái công dụng gì khác nữa, không phải là chỉ dành cho riêng cái việc đấy. Thì mình thấy là nó khá là hợp lý khi mà mọi người nói cái câu đó là cái đó sinh ra để đơn giản là tạo ra một cái khoái cảm. Thì nói thiệt với mọi người luôn nha, khi mà mọi người kích thích cái phần âm vật đó và mọi người đạt được cái sự khoái cảm lên đỉnh thì cái cảm giác đó gần giống như cái cảm giác người đàn ông xuất tinh. Gần giống thôi. Nói thẳng thì hơi đó, giống cái trải nghiệm mỗi người khác nhau. Ông phải tập trung cái phần này bởi vì nó rất là sống còn. Nó sống còn á. Tôi không liên quan. Ok. Nó nằm ở câu chuyện là tại sao tôi muốn đi mở đầu cái phần này như vậy, bởi vì tôi sau khi tìm hiểu thì tôi thấy là cái sự cực khoái của đàn ông mình thì nó dễ hiểu, đúng không? Nó rất là trực quan sinh động, những cái bộ phận của mình nó cũng gọn, nó có mấy gạch đầu dòng thôi. Nhưng mà phụ nữ thì tôi thấy là nó nhiều tầng, nhiều lớp, nhiều level, rất là nhiều thứ. Và về giải phẫu học nó rất là nhiều vấn đề. Vậy thì đã bao giờ ông đi chủ động đi đọc và đi tìm hiểu về những cái chuyện đấy để cải thiện hơn cái chuyện giường chiếu của mình chưa? Rồi. Thì mình cũng tò mò, tại vì mình vốn là một người tò mò. Tôi thắc mắc về vấn đề gì tôi cũng tìm hiểu hết, không phải riêng về sex. Thì cái sự tìm hiểu về phe kia nó thật sự nó giúp đỡ như thế nào cho cái trải nghiệm và cái cuộc sống tình dục của ông và người yêu? Nó giúp cho mình hiểu nhiều hơn thôi. Còn thực ra thì tôi nghĩ là cái chuyện đọc nó là một chuyện, nhưng mà đến lúc mà thực hiện nó là một chuyện khác. Đã nói về phụ nữ rồi đúng không? Bây giờ mình nói cực khoái của một người đàn ông. Thì mọi người luôn nghĩ rằng là cực khoái của người đàn ông đơn giản chỉ là làm sao để mọi người xuất tinh thôi. Đó được gọi là cực khoái. Hay là thật ra trong một cái cuộc yêu đối với ông nó có rất là nhiều những cái điểm cực khoái và những cái moment cực khoái khác nhau nữa. Có thể là bối cảnh này, rồi cái câu chuyện ngày hôm đấy trước khi dẫn đến việc đấy này, với ai, xong rồi trong lúc đấy nói những gì, hay là kiểu có một cái angle gì tự nhiên bình thường mình không nói thì hôm đấy mình nói sang vấn đề đấy. Thực ra tôi nghĩ cái tâm lý là cái quan trọng nhất. Tại vì khi mà đã hợp về tâm lý rồi thì lúc nào cũng sẽ rất là vui. Hầu như thế. Vậy tức nghĩa là thật ra đối với lại con trai thì không phải lúc nào trong một cái cuộc yêu ông cũng chỉ nghĩ chăm đến chuyện là xuất tinh không, mà nó còn là sự kết hợp của rất là nhiều những cái yếu tố khác nữa để tạo nên một cái cuộc yêu hoàn hảo đối với ông. Đúng không? Vậy thì bây giờ mình đi qua tí xíu cực khổ đi. Cực khổ ở đây á, là ông có bao giờ bị rơi vào cái trường hợp đó là khi mà cái người yêu của mình muốn nhưng mà mình không muốn một tí nào hết, nhưng mà mình không dám từ chối, tại vì nếu mà từ chối á, thì con gái sẽ nghĩ rằng là ôi yếu, hoặc là kiểu không còn yêu nữa, hay là ví dụ như là ông phải trả bài. Đã từng trải qua những cái phút giây như vậy chưa? Thực ra thì tôi nghĩ là ai mà có bạn gái trong một thời gian dài mà ở chung thì sẽ hiểu cái cảm giác đấy. Tức là sẽ có nhiều hôm mệt thật, kiểu mình rất là mệt, và mình cũng không nghĩ đến chuyện đấy thật, và đấy là điều bình thường chứ không có gì phải xấu hổ cả. Còn tôi nghĩ là nếu mà cứ gồng lên xong ôi tôi này kia ấy, cảm giác nó rất là mệt. Cái đó mới gọi là cực khổ đúng không? Đấy mới là khổ ấy. Tại vì là cảm xúc của mình là bình thường thôi mà. Mình cũng là con người, đàn ông thì cũng là người thoải mái. Và không phải là lúc nào mình cũng nghĩ về sex, cũng giống như phụ nữ thôi. Có phải lúc nào phụ nữ cũng muốn đâu. Vậy cái câu đặt ngược lại vậy nè. Vậy rằng nếu như một người con gái mà họ quen với lại cái bạn đó đi, sau đó là bạn cái lúc đó bạn rất là muốn quan hệ nhưng mà cái người này lại không muốn quan hệ, liệu rằng người con trai có đánh giá, có phán xét rằng là ôi em dâm quá, em kiểu giống như là tại sao mà em có thể gọi là so horny like that, kiểu vậy, thì ông đứng ở cương vị trai thẳng, ông có phán xét như vậy hay không? Tôi nghĩ là thực ra không có phán xét gì nhiều nếu mà đã trong mối quan hệ kiểu như bạn trai bạn gái hay là ở chung nhau thì chẳng có phán xét gì cả, chỉ là lúc đấy hôm nay em mệt, hoặc không thì sẽ cố kiểu đấy, chứ còn không có sự phán xét gì. Không có sự phán xét. Thật ra cái sự phán xét người phụ nữ thì nó hay xuất phát từ misogyny, ghét đàn bà, tức là người phụ nữ làm cái gì cũng rất là dễ bị đánh giá tiêu cực, thì nó xuất phát điểm của nó là cái vấn đề cốt lõi đó là misogyny, tạm dịch tiếng Việt là ghét đàn bà. Còn nếu mà cái cảm giác mà thí dụ như
luôn luôn nghĩ đàn ông phải gồng, phải cứng, lúc nào cũng phải sẵn sàng lâm trận, rồi phải đáp ứng đủ nhu cầu. Còn khi không làm được, tức là một thằng thất bại, một thằng vô dụng, thì nó lại là cái vấn đề của nó là toxic masculinity, tính nam độc hại. Thì cũng may là sau khi mà đã thử hỏi với nhau những cái câu đó thì có vẻ là chúng ta đã gỡ bỏ được một chút xíu những cái nỗi lo, những cái mặc cảm mà những người đàn ông hay bị mắc phải. Và cũng không phải họ muốn. Ngay từ nhỏ lớn lên bị giáo dục, bị bơm vào đầu những cái luồng tư tưởng như thế, luồng tư tưởng cũ. Vậy thì ông nghĩ sao? Thế trong cái câu chuyện mà nói về cái quá trình hành trình đi tìm cực khoái á, thì nó còn nhiều vấn đề đúng không? Thì ông có thích cuddle hay là ông có thích foreplay trong lúc làm tình? Thì ông đánh giá như thế nào về cái sự quan trọng của những cái bước đó? Tôi nghĩ là có thì sẽ vui hơn. Oh, nice. Có sẽ vui hơn. Và đôi khi mình sẽ có những cái lúc mình cũng skip, nhưng lúc đấy cũng vui. Ok, cool. Nên nó tùy vào hoàn cảnh. Tôi không có một cái công thức rõ ràng là lúc nào tôi cũng phải như này. Nhưng mà nó sẽ tùy vào cái ngày hôm đấy mình cảm thấy như nào. Nhưng mà cũng không có phải là quá là kiểu giống như là không có quá giống là chia qua là vô là chỉ có làm luôn chứ không có foreplay. Không phải lúc nào cũng như thế, đúng không? Đúng rồi, tức là nó sẽ có ngày này bằng ngày kia. Sẽ có những ngày mà mình skip luôn foreplay. Nhưng sẽ có những ngày mà foreplay rất là lâu, rất là vui. Đấy, cái đấy thì nó là tùy từng ngày, tùy từng cuddle hay là không cuddle, tức là cuddle. Ôm ấp hay không ôm ấp. Cuddle, nhưng mà phải chọn tư thế thoải mái để không bị đau tay. Yeah. Ông thích làm cái muỗng lớn hay cái muỗng nhỏ? Tôi thích làm muỗng nhỏ. Dễ thương. Tôi thích sao hay thế? Tại vì là lúc đấy quay sang mình nằm mình sẽ kiểu thoải mái hơn đấy, mình có space ở đằng trước. Vậy cái muỗng nhỏ đưa sát lại cái mirror tí. Em tại sao hỏi câu này ông Trang? Tại vì á, Nam đọc một cái nghiên cứu á, thì có một số những cái người đàn ông họ cho rằng khi mà họ phải làm cái muỗng nhỏ có nghĩa là họ bị yếu thế. Lại toxic masculinity, lại tính nam độc hại, thì tức là làm muỗng nhỏ là phải được ôm ấp, phải được che chở, được bảo vệ, thì nó không đúng lắm với những gì mà họ nghĩ về đàn ông. Nó là một cái tư thế nằm thoải mái. Đối với tôi nó là một cái tư thế nằm thoải mái và tôi có thể ngủ được. Đó, khi mà tôi nằm bên này thì đồng nghĩa là tay tôi phải để như này. Thì kiểu tôi chỉ nằm được như thế một lúc thôi là nó rất là đau. Và hôm nào mà tôi ngủ quên thì nó sẽ kiểu nó đau tê tay luôn. Sáng dậy không thể nào mà nhấc cái tay lên được. Nhưng mà lâu khi lâu mà mình nằm ở tư thế này, lâu làm ơn lâu làm ơn là cái muỗng lớn giùm tôi nha. Trời ơi là trời, tôi tức cái lòng ngực quá, tại vì tôi cũng bị dính vô cái muỗng nhỏ như vậy. Tức nghĩa là Jeff cũng là một cái muỗng nhỏ, và đôi khi tôi tức cái lòng ngực lắm luôn á mọi người. Kiểu như tôi cảm thấy giống như là tôi không có được che chở gì hết trơn á, cho nên thành ra lâu làm ơn cũng làm cái muỗng lớn chứ đừng làm muỗng nhỏ mãi. Tôi không nói là nó là cả lúc nào cũng như thế, nhưng mà khi đi ngủ là đấy là thích nhất. Còn bình thường nếu mà trong trạng thái thức xem phim hay là các thứ thì tất nhiên là mình sẽ là cái người mà để bạn gái mình dựa vào chứ. Ok, có một số người lại nói rằng là sau khi mà họ quan hệ xong thì họ cảm thấy rất là nóng và họ không muốn cuddle. Nhiều lúc thì cũng nóng thật, nên nằm thở lúc xong rồi kiểu hóng mát tí, xong rồi mình sẽ nằm gần nhau, làm gần nhau hơn. Cái chuyện mà sau khi cực khoái xong rồi á, mà có muốn cuddle, có muốn ôm ấp hay không nữa, nó còn phụ thuộc rất nhiều vào cái đối phương. Bởi vì sẽ có những người là tôi lại có cái sự thích tự bản thân mình lại muốn, sau đó là có một cái thời gian dài nằm bên nhau. Nhưng mà cũng có những cái mối quan hệ mà kiểu vừa xong cái tôi muốn đi tắm tôi đi về liền, có nghĩa là tôi xuất tinh xong tôi không biết tôi có BD ngay từ đầu hay không nữa, mà tôi nằm đây tôi chỉ muốn xong muốn lẹ đi về. Thì nó là cái câu chuyện trải nghiệm là giữa việc là làm tình với người mà mình thật sự thích, đúng rồi, với làm tình với người mình chỉ có cái lust, cái nắng. Cái khoảng thời gian sau là khoảng thời gian quan trọng nhất với người con trai, tại vì lúc đấy là sẽ thực sự biết là mình có thích người đấy không. Wow, đồng ý. Rồi bây giờ nha, thêm một câu nữa, hôn hay không hôn? Sao lại không hôn? Yes, đây rất là hay ở chỗ này nè. Có một số người họ comment rằng là trong cái cuộc yêu của họ thì rất là ít khi hôn. Vậy thì với ông thì khi mà ông quan hệ có hôn hay không? Mà ví dụ như là vậy nè, cho dù là với một cái người mà ông không có quá nhiều tình cảm thì ông có hôn hay không? Hay thật ra cái việc hôn nó sẽ thể hiện được rằng là cái tình cảm của mình dành cho cái người mà mình quan hệ? Ê này, nhưng mà tôi đã từng quan hệ mà không hôn một lần. Đúng là cảm giác nó rất là xa cách, kiểu nó đúng là không liên quan ấy. Nhưng mà với bạn gái mình thì không bao giờ không hôn. Vậy tức nghĩa là cũng là một cái red flag rất là lớn dành cho những cái bạn nào mà trong những cái mối quan hệ mập mờ mà luôn luôn tìm kiếm rằng là mong rằng cái người đó có cái tình cảm ngược lại với mình đó, thì đây là một trong những chuyện các bạn có thể chú ý. Đó là trong lúc mà các bạn quan hệ với nhau, người đó có hôn bạn hay không. Tại vì nếu mà người đó thật sự không hôn bạn thì đôi khi nó chỉ đơn giản là tình dục chứ không có tình cảm ở trong đây.
Còn cái chuyện mà xuất tinh xong rồi, cực khoái xong rồi cái mình ngộ ra được một số cái gì đó, tôi thấy có một cái từ liên quan chuyện đó đấy. Post-nut clarity. Post-nut clarity, ok. Thì khi đó kiểu như suy nghĩ rất là tỉnh táo á, thích hay không thích là ngay cái moment đó là biết liền luôn á, vừa ra một cái là muốn đứng lên đi tắm liền, hay là ra một cái muốn lau thuốc nghĩ. Muốn nằm lại giường với nhau thì nó cũng nói được cái nhiều lắm ấy. Vậy thì giờ giả sử đặt trường hợp là giờ thích nhau rồi đi, thích nhau rồi, mọi thứ ok hết rồi, thì muốn tìm hiểu nhau xa hơn thì chúng ta đến với cái đề tài sống thử. Ông đã từng có cái khoảnh khắc, đã từng có những giai đoạn nào trong đời tạm gọi là sống thử với người yêu chưa? Hiện tại là tôi đang cũng khá lâu rồi, cũng gần 2 năm. Gọi là sống thử cho dễ hình dung thôi, mà thật ra trong cái buổi quay về sống thử thì tôi có nói là cái từ sống thử nó vốn hay bị mang nghĩa xấu. Nhưng mà bây giờ thì mình có thể dùng những cái từ rất là hay. Tại vì nó hơi bị nghe nó, cái từ đấy nghe nó cũng hơi tiêu cực, kiểu như là thử. Tức là thử là sao? Thử là xong rồi không thích thì thôi hay như nào. Tức là nó chỉ là, nếu mà tiếng Anh ấy, trong couple nó chỉ là move in together. Yes, đó chính là cái từ mà chúng tôi thống nhất dùng với nhau trong cái tập đấy, là dọn về ở với nhau. Move in, ở với nhau. Nhiều khi như thế mình biết được nhiều hơn, tại vì xem mình có thực sự kiểu chịu được người này không, hay người ta có chịu được mình không. Và trước giờ tôi chưa bao giờ nghĩ là đến một ngày mình sẽ kiểu ở chung với ai cả, tại vì như lúc nãy chia sẻ là tôi thực ra ngày xưa là một người rất là thích không gian riêng. Nhưng mà đến thời điểm hiện tại thì tôi lại thích như thế này, ở chung. Khoảnh khắc nào khiến ông và người yêu quyết định là sẽ dọn về ở với nhau? Có một cái nguyên do lớn nhất nào mà ông nghĩ là nó đẩy tới cái chuyện đó không? Nó cũng chả có lý do gì ấy, kiểu còn chả có một cái lời official nào. Chỉ là cứ ở với nhau xong rồi cứ không đứa nào muốn tách ra thôi. Kiểu cứ đi xa thì lại hơi về đây lại. Thích kiểu spend time ấy. Thế là tự nhiên xong rồi từ 1 tuần nó thành 2 tuần, xong thành tháng. Cái gì thành năm luôn. Xong rồi không có một cái lời là kiểu em chuyển về đây này kia. Xong rồi tự nhiên cứ dần dần kiểu mua đồ về, xong tự nhiên trong nhà mình đồ đạc các thứ cũng thay đổi, có thêm đồ. Là mọi thứ nó diễn ra rất tự nhiên, và nó là cái bước rất là tự nhiên của cái chuyện hẹn hò và tìm hiểu nhau. Mà Trang thấy đây rất là dễ thương ở chỗ là vậy nè, tại vì trong cái tập sống thử mà Trang, chị Minh với lại anh Nam làm á, thì cái cách mà tụi mình đào sâu về vấn đề này nó rất là khác. Ngày hôm nay lại có Huy My ở đây lại nói về cái việc sống thử nó rất là nhẹ nhàng, kiểu giống như là tôi vào là tôi vào thôi, chứ tôi không có kiểu nó vô nha. Nhưng tôi nói thiệt ở chỗ này nè, cái này cũng là một may mắn của Huy My. Cái này là mình nói thật. Huy My là một trong những cái câu chuyện mà các bạn có thể thấy là điều gì cũng có thể xảy ra, nhưng các bạn phải hiểu được một chuyện, đó là nó sẽ vẫn có một số những cái được và mất cho mỗi một cái lựa chọn mà bạn quyết định move in ở chung với nhau, mà các bạn có kế hoạch trước hoặc các bạn không có kế hoạch trước, thì cái gì nó cũng sẽ có cái khó và cái dễ của nó cho từng cái phương án một cả. Cho nên là cứ chọn cái gì mà các bạn cảm thấy là nó phù hợp với các bạn nha. Có thể là các bạn có thể là không plan như là Huy My, hoặc là có thể là plan như kiểu của Trang và chị Minh, thì cái đó cũng tùy mọi người thôi, không sao cả. Nhưng mà thật sự là Trang rất là thích cái tập ngày hôm nay ở chỗ là nó gần như là một cái ý kiến gần, gọi là sao ta, tà le luôn á mọi người, khắp nơi luôn, nữa đó quá trời luôn, khắp mọi nơi. Và bên cạnh đó là cũng sẽ thấy được là ở cái suy nghĩ của một người trai thẳng hay là gái thẳng hay là anh Nam là một cái giới gì luôn à? Hiểu rồi. Thì cái bản chất của mỗi một vấn đề nó gần như là không có khác nhau mấy. Vậy tiếp nối câu chuyện là nó có những cái được và cái mất trong cái chuyện sống cùng nhau như là Trang nói á, thì ông có một cái bí quyết nào kiểu ngộ ra được để giúp cho cái chuyện mà về sống cùng nhau nó được chan hòa, được vui vẻ, thuận hòa, êm ấm không? Tôi nghĩ nó phải là đúng cái người kiểu phù hợp. Tại vì là khi mà ở chung một thời gian sẽ biết ngay là có hợp là không, xem là thực sự mình có chịu được không ấy. Tại vì sẽ có những cái lúc mà nó rất là bị sát nhau chẳng hạn đấy. Thì sẽ có những cái tranh luận rất là linh tinh, ví dụ như chuyện để quần áo ở đâu chẳng hạn. Ví dụ như tôi là một người hơi bừa một chút, cho nên là bạn gái thì lại OCD, cái gì nó cũng phải kiểu xếp thành hình vuông, xong xếp. Thì tôi lấy cái quần tôi lấy phát tôi làm rơi. Thì là nó sẽ nhiều khi
trong một ngày bình thường lúc cả hai đang vui vẻ thì nó sẽ chỉ là một câu đùa bình thường là có gì nhặt lên, nhưng mà trong những cái lúc mà đang kiểu bực mình cáu hay hôm nào ai cũng có việc ấy, thì những cái chuyện nhỏ như thế nó cũng dễ thành những cái chuyện cãi nhau. Nó sẽ có những cái chuyện linh tinh kiểu như thế. Mà ông có 2 cái áo thôi mà mắc gì mà phải tới nỗi mà cãi nhau, một cái đen với một cái hơi không đen. Theo tôi thấy là vậy. Lần nào gặp cũng có 2 màu. Thực ra là rất là nhiều quần áo nhưng mà không bao giờ mặc. Ok, cảm ơn chia sẻ vừa rồi của ông. Thì để khép lại tập này tôi để Trang khép. Chết rồi, Trang khép. Nãy đang khép rất hay luôn bà. Đó một cái kiểu ngã ngửa luôn á. Ok, trước khi khép thì khép lại cái câu của Huy My trước. Đó là cái việc sống thử á, có thể rằng là sau này hai người cảm thấy không hợp và chia tay, nhưng việc sống thử, việc mà moving together, việc mà tụi mình đi về ở cùng với nhau, đôi khi á nó cũng giúp cho cái mối quan hệ của tụi mình nó ngày càng bền chặt hơn nữa, đúng không? Podcast ngày hôm nay phải nói đỉnh, mình rất là thích. Tại vì cũng lâu lắm rồi mình mới ngồi được chia sẻ với lại một người trai thẳng mà không phải là bạn thân của mình nha. Tức là những cái người bạn có nói chuyện với nhau mà chưa có gọi là sâu đến một mức như vậy. Và cảm ơn Huy My rất là nhiều đã đi qua 12 chủ đề mà tụi mình làm ở season 1. Rất là thiếu cái suy nghĩ và cái luận điểm, cũng giống như là cái sự chia sẻ của một người trai thẳng. Thì nay tụi mình đã biết thêm rồi. Bên cạnh đó là mọi người cũng thấy đó, đi qua hết 12 chủ đề rồi mới thấy rằng là đôi khi cái mà tụi mình nghĩ là con trai nghĩ là sẽ là như thế này, như thế kia, con trai sẽ phán xét, thì thật ra nó không phải là như thế. Cuối cùng thì không nằm ở vấn đề giới tính, mà nó nằm ở bản chất của mỗi một vấn đề. Nó đều như nhau cả, và ở giới nào đi chăng nữa thì cái việc mà chúng ta làm đúng tiêu chuẩn an toàn tình dục hay là an toàn bảo vệ bản thân của mình trong tình yêu và tình dục thì nó đều là như nhau cả. Ok, cảm ơn mọi người rất là nhiều đã lắng nghe chiếc podcast ngày hôm nay cùng với Cởi Mở, Trang, Huy My và Nam, và hẹn mọi người vào chiếc podcast tiếp theo. Bye bye.